Có người đi tìm vận mệnh cả đời mà quên rằng vận mệnh vẫn ngồi yên trong chính tâm họ. Con người thường thích xem bói, đoán mệnh, hỏi trời cao vì sao đời mình lận đận. Nhưng ít ai chịu soi lại tâm mình, nơi chứa toàn bộ nguyên nhân và cũng là nơi cất giấu lối ra. Đức Phật dạy, không ai cứu được ta ngoài chính ta, không ai gánh nghiệp thay ta, cũng chẳng ai ban phước cho ta ngoài những thiện niệm ta tự gieo mỗi ngày. Khi tâm an, trời đất thuận, khi lòng sáng, phước duyên tự mở. Mệnh không nằm trên bàn tay, mà nằm trong từng hơi thở chánh niệm, trong từng hành động thiện lành ta chọn hôm nay. Một người có thể đi qua nghìn nẻo khổ đau, nhưng chỉ cần dừng lại một giây, nhận ra gốc khổ là tâm chưa an, thì ngay giây ấy, con đường mới bắt đầu mở ra. Có người than rằng mình bất hạnh, làm mãi chẳng thành, yêu ai cũng khổ. Nhưng nếu tâm vẫn đầy sân giận, đầy ganh ghét, đầy chấp niệm, thì phước dù có đến cũng không ở lâu. Giống như hứng nước mưa bằng chiếc bình rạn nứt, dù mưa lớn đến đâu, nước cũng chảy đi hết. Muốn đổi mệnh, hãy hàn lại chiếc bình tâm mình trước. Hãy bắt đầu bằng một niệm thiện, một hơi thở bình yên, một lời cảm ơn nhỏ bé. Đừng hỏi vì sao mình mãi khổ, hãy hỏi lòng hôm nay đã thiện chưa, đã buông chưa. Có lẽ khổ không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở cái tâm không chịu buông bỏ. Khi ta không chấp vào được mất, đúng sai, hơn thua, khổ sẽ tự tan. Như bông sen mọc lên từ bùn, chẳng than bùn hôi, cũng chẳng muốn trốn khỏi bùn. Chính nhờ bùn mà hoa sen có hương. Chính nhờ khổ mà con người biết thương, biết tu, biết quay về. Một người có thể thay đổi số phận chỉ trong một hơi thở. Chỉ một hơi thở chánh niệm cũng đủ đổi vận. Chỉ một niệm từ bi cũng đủ làm lại cả kiếp người. Hãy thử một ngày sống thật tỉnh thức. Buổi sáng, khi mở mắt, đừng vội cầm điện thoại. Hãy mỉm cười và thầm niệm cầu an cho tất cả chúng sinh. Buổi trưa, khi tâm bỗng dấy lên vọng niệm, hãy nhìn thấy nó, chào nó, rồi để nó đi. Buổi tối, khi kết thúc một ngày, hãy hồi hướng công đức nhỏ bé ấy. Cảm ơn vì mình còn được sống thêm một ngày để sửa, để hiểu, để thương. Người biết hành trì trong đời sống không cần vào chùa mới gọi là tu. Nấu một bữa cơm bằng tâm an là tu. Nói một lời lành thay vì lời cay nghiệt là tu. Nhường một chỗ ngồi, mỉm một nụ cười, lặng im không phán xét thì cũng là tu. Tu không phải là chuyện của kinh sách, mà là chuyện của từng giây phút đang sống. Khi ta sống bằng chánh niệm, mỗi phút giây là một bài pháp. Phật không ban phước, trời không định mệnh, mà chỉ có tâm ta tự gieo, tự gặt, tự hóa thành an vui. Khi tâm thiện được nuôi dưỡng mỗi ngày, vận mệnh sáng dần như bình minh sau đêm dài. Không cần phép màu nào cả, chỉ cần một tâm biết dừng, biết lắng nghe, biết thương, thì đời tự nhiên đổi khác. Thế gian này khổ không vì ta thiếu phước, mà vì ta quên thực hành. Giáo pháp dù cao siêu đến mấy cũng vô nghĩa nếu không được sống trong đời sống thường ngày. Bông hoa dù đẹp đến đâu, nếu không được tưới cũng tàn. Niềm tin dù lớn đến đâu, nếu không được nuôi bằng chánh niệm cũng nguội lạnh dần. Cho nên đừng tìm đạo ở đâu xa, hãy tìm đạo trong hơi thở, trong ánh mắt, trong cách ta đối diện từng người, từng việc. Khi tâm trú nơi hiện tại, khổ đau tan rã, giống như giọt sương chỉ long lanh khi đón ánh sáng bây giờ. Nếu nó mãi tiếc ánh trăng đêm qua, hay lo ánh nắng ngày mai, nó sẽ tan biến trước khi kịp sáng lên. Con người cũng vậy, chúng ta khổ vì tâm rong ruổi, như tiếc quá khứ, sợ tương lai, mà quên sống cho giây phút này. Phật dạy, an trú trong hiện tại chính là con đường ngắn nhất để đi đến an lạc. Hãy trở về với hơi thở. Mỗi hơi vào là một lời chào sự sống, mỗi hơi ra là một lần buông bỏ. Khi thở mà biết mình đang thở, bước mà biết mình đang bước, ăn mà biết mình đang ăn, ta đang thật sự sống. Và chính khi ấy, nghiệp cũ được chuyển hóa, phước mới được gieo trồng. Không có con đường nào nhanh hơn con đường chánh niệm. Một ngày rồi sẽ trôi, một kiếp người rồi cũng hết. Điều còn lại không phải là bao nhiêu tiền của, mà là bao nhiêu thiện niệm ta đã gieo. Một nụ cười hiền, một lần nhẫn nhịn, một lời cảm thông, tất cả đều là hạt phước. Khi phước đủ, mệnh tự đổi.
Khi tâm trong, nghiệp tự tan. Và khi lòng sáng, con đường đời sẽ sáng theo. Vận mệnh không nằm trong tay trời, mà nằm trong chính tâm mình. Khi ta buông bỏ tham, sân, ganh, chấp, phước tự tìm đến, an vui tự nảy nở. Mỗi người là một họa sĩ, đang vẽ lên bức tranh số phận của mình bằng màu sắc của những ý niệm trong tâm. Nếu trong lòng là từ bi, tranh đời sẽ sáng. Nếu trong lòng là oán hận, tranh đời sẽ tối. Vì vậy, đừng đợi đến ngày mai để đổi thay. Hãy bắt đầu từ hôm nay, ngay bây giờ, bằng một tâm niệm thiện, một hành động lành, một hơi thở bình an. Mỗi phút ta sống trong chánh niệm chính là đang đổi thay vận mệnh của đời mình. Chỉ cần một chút ánh sáng trong tâm, đêm dài của khổ đau cũng đủ tan dần. Và giờ đây, xin được hồi hướng chút công đức nhỏ bé này, hướng về khắp tất cả. Nguyện cho ai nghe được lời pháp này đều có thể thức tỉnh trong chính hơi thở mình. Nguyện cho những ai đang khổ được hiểu, được thương, được nhẹ lòng. Nguyện cho tất cả chúng sinh, dù đang ở đâu, đều giác ngộ, buông bỏ và sống trong an vui tự tại. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả. Nguyện cho tất cả chúng sinh đều giác ngộ, buông bỏ và sống trong an vui tự tại. Vào một buổi chiều mùa hạ, người ta thấy một người đàn ông nghèo ngồi bên vệ đường, áo sờn vai, đôi dép mòn, tay ôm gói cơm nguội. Gió thổi bụi mù, nắng đổ lửa, vậy mà ông vẫn mỉm cười, chậm rãi ăn từng miếng, ánh mắt hiền hòa như đã quen với tất cả những gì đời đem đến. Cách đó không xa, trong một ngôi nhà lớn, người giàu sang đang ngồi giữa phòng đầy châu báu, nét mặt cau có, lo lắng về những khoản đầu tư, về chuyện con cái, về sự mất mát có thể xảy ra dù chỉ là một món đồ nhỏ. Hai cảnh đời, hai số phận, cùng sống trong một thế giới, cùng thở chung một bầu không khí, mà một người bình yên như làn nước lặng, một người bất an như ngọn sóng nổi. Vì sao lại có sự khác biệt ấy? Phải chăng ông trời bất công, hay do chính con người tự tạo nên thế giới của riêng mình? Đức Phật dạy rằng tâm là gốc của mọi pháp. Mọi cảnh giới, dù là khổ đau hay hạnh phúc, đều từ tâm mà sinh, cũng từ tâm mà diệt. Tâm an thì đời an, tâm loạn thì đời loạn. Khi con người mang trong mình ngọn gió yên lành, thì dẫu ở giữa bão tố cũng không bị cuốn đi. Còn nếu trong lòng đầy giông bão, thì dù đứng giữa bình yên vẫn thấy bất an. Có người từng hỏi, vận mệnh có thể thay đổi được không? Phật mỉm cười, nói rằng vận mệnh vốn không ở đâu xa, nó ở ngay nơi tâm mỗi người. Tâm thiện lành thì vận sáng, tâm nhiễu loạn thì vận đen tối. Khi tâm biết dừng lại, biết buông bớt những mong cầu, thì phước tự tìm đến, như nước chảy về chỗ thấp, như hương thơm lan tỏa nơi lòng người thanh tịnh. Hãy nhìn lại cuộc đời của chính ta. Có lúc ta nghĩ rằng nỗ lực là tất cả, rằng chỉ cần cố gắng thì sẽ đổi được số phận. Nhưng rồi có khi càng cố càng khổ, bởi nỗ lực không đi cùng tỉnh thức chỉ khiến ta lao vào dòng đời cuộn xiết. Có những điều càng muốn nắm chặt lại càng rời xa. Giống như người cố giữ nắm cát trong tay, càng siết cát càng trôi. Chỉ khi buông tay, ta mới thấy bàn tay mình nhẹ nhõm, và chính sự nhẹ nhõm ấy lại là phước lành thật sự. Người nghèo trong câu chuyện kia có thể không có tiền, không có danh, nhưng ông có một tài sản quý nhất: tâm bình thản. Ông biết rằng khổ hay vui cũng là một phần của đời, và mỗi bữa cơm nguội cũng có thể là niềm hạnh phúc. Nếu trong lòng không than phiền, ông không tranh, không giành, không so đo, nên cuộc đời ông tuy nhỏ mà rộng, tuy nghèo mà đủ. Còn người giàu, giữa của cải tràn đầy, lại luôn thấy thiếu. Thiếu niềm tin, thiếu bình an, thiếu một khoảng lặng trong tâm hồn. Đức Phật từng nói, tâm như nước, nước trong thì trăng mới hiện, nước đục thì trăng chẳng bao giờ soi được bóng. Cũng vậy, khi tâm ta trong sáng, mọi sự việc dù phức tạp đến đâu cũng trở nên sáng tỏ. Còn khi tâm bị che phủ bởi sân hận, tham lam, sợ hãi, thì cảnh đời vốn bình thường cũng hóa rối ren. Chúng ta không cần đi tìm hạnh phúc ở đâu xa, chỉ cần quay về nhìn lại tâm mình. Nơi nào tâm trú, nơi đó là vận mệnh. Nếu tâm ta đặt trong oán hận, thì cuộc đời quanh ta sẽ toàn màu tối. Nếu tâm ta đặt trong yêu thương, thì mọi người ta gặp đều là thiện duyên. Người khôn ngoan không chạy theo sửa cảnh,
mà biết sửa tâm. Bởi cảnh giới bên ngoài chỉ là tấm gương phản chiếu nội tâm bên trong. Khi gương lòng sáng, hình ảnh hiện ra cũng sáng. Trong từng hơi thở, từng bước chân, ta đang gieo hạt giống của vận mệnh. Một ý niệm thiện có thể làm thay đổi cả dòng chảy cuộc đời. Một lời nói lành có thể mở ra cánh cửa phước đức. Và một tâm biết buông, biết dừng, biết quay về chính là chìa khóa mở ra hạnh phúc bền lâu. Người học đạo không cần tìm gì cao xa, chỉ cần nhìn lại tâm mình mỗi ngày. Hôm nay ta có sân không? Có tham không? Có ganh ghét ai không? Nếu có, hãy thở thật sâu và buông. Mỗi lần buông là một lần đời nhẹ bớt. Mỗi khi tâm lắng lại, vận mệnh liền thay đổi. Dù chỉ một niệm. Cái khổ của con người không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ tâm chưa biết dừng. Người nghèo khổ mà tâm an vẫn thấy đời mỉm cười. Người giàu sang mà tâm loạn vẫn thấy đời khổ đau. Tâm an, đời an. Tâm khổ, đời khổ. Chúng ta thường nghĩ phước đức là thứ phải cầu xin, phải làm lễ, phải dâng cúng. Nhưng thật ra, phước không ở đâu xa. Phước sinh từ mỗi ý nghĩ thiện, từ lòng buông xả, từ nụ cười bao dung, từ ánh mắt biết cảm thông. Khi ta không còn ganh ghét, không còn oán hận, không còn cố chấp, thì phước như mưa rơi, ướt khắp tâm hồn. Thế nên, trước khi nói đến vận mệnh, hãy hỏi lại chính mình: tâm ta đang ở đâu? Nếu tâm đang lang thang trong quá khứ, thì ta đang sống cùng tiếc nuối. Nếu tâm đang trôi về tương lai, thì ta đang sống cùng lo sợ. Chỉ khi tâm trở về hiện tại, ta mới thực sự sống, và vận mệnh mới thực sự mở ra. Buổi chiều ấy, người nghèo ngước nhìn trời, nụ cười trên môi vẫn hiền như gió. Người giàu ngồi bên cửa sổ, nhìn xuống phố, lòng trĩu nặng những lo toan. Giữa họ không phải là sự khác biệt của tiền bạc, mà là khác biệt của tâm thức. Một bên là dòng nước lặng, một bên là sóng dữ. Mà vận mệnh, suy cho cùng, chính là hình bóng của tâm soi chiếu ra ngoài. Tâm ở đâu, đời ở đó. Khi tâm ta biết buông bỏ, biết an trú, thì dù ở giữa chợ đời vẫn là đạo. Khi tâm ta rối ren, thì dù ngồi trong thiền viện vẫn là khổ. Phật không ở xa, Phật ở trong từng niệm thiện lành, từng hơi thở an nhiên. Và vận mệnh của mỗi người cũng không do ai định sẵn, mà được viết nên từng ngày bằng chính tâm niệm hôm nay. Cho nên, trước khi tìm cách thay đổi cuộc đời, hãy học cách thay đổi tâm. Trước khi mong cầu phước đức, hãy tập buông bỏ bớt những điều nặng nề. Khi lòng nhẹ như mây, bước chân sẽ nhẹ như gió. Và khi tâm thanh tịnh, vận mệnh sẽ tự chuyển hóa, tự nhiên như hoa nở trong sương sớm. Không cần ép, không cần cầu, chỉ cần thuận theo hơi thở của đạo giữa đời. Có người từng hỏi, vì sao trong cùng một mảnh đất có cây mọc xanh tươi, lại có cây héo ố? Cũng một cơn mưa mà nơi này hóa ruộng phì nhiêu, nơi kia lại thành vũng lầy. Câu trả lời giản dị đến là: bởi cái gốc khác nhau. Cây nào gốc tốt, hút được dinh dưỡng, biết vươn lên tìm nắng, cây ấy tự khắc xanh. Cũng vậy, đời người hơn kém, an hay khổ, đều từ một chữ tâm mà ra. Đức Phật nói, vạn pháp duy tâm tạo, nghĩa là tất cả mọi cảnh giới, mọi phước hay họa đều do tâm ta khởi niệm mà thành. Nếu tâm lành, lời nói thiện, hành động từ bi, thì phước đức như dòng nước ngầm nuôi dưỡng ruộng phước. Còn nếu tâm ác, ý niệm xấu, lời nói tổn người, hành động hại vật, thì nghiệp dữ như cỏ dại mọc khiến tâm trí bị bao phủ. Người hiểu đạo biết rằng mình không cần đi tìm vận mệnh, vì vận mệnh ở ngay trong tâm. Khi tâm chuyển, nghiệp chuyển, vận cũng đổi. Không phải do phép màu, mà vì chính năng lượng trong từng niệm thiện đã làm thay đổi hướng đi của đời ta. Tâm thiện sinh cảnh thiện, tâm ác sinh cảnh khổ. Mọi sự trong cuộc sống đều như tấm gương phản chiếu. Khi lòng ta tươi sáng, ta thấy thế giới cũng sáng. Khi lòng ta đen tối, cảnh vật quanh ta cũng ảm đạm. Một người hay than trách cuộc đời, nhìn đâu cũng thấy bất công. Còn người biết cảm ơn cuộc sống, nhìn đâu cũng thấy ơn phước. Thế giới không hề thay đổi, chỉ là tâm ta đổi khác, nên cảnh giới cũng đổi theo. Hãy tưởng tượng tâm như người lái thuyền giữa dòng sông đời. Sông có thể rộng, có thể hẹp, có thể đầy sóng gió, nhưng hướng đi vẫn nằm trong tay người cầm lái.
Nếu ta lái về bến thiện lành, dù nước chảy xiết, ta vẫn tìm được bờ. Còn nếu tâm hướng về chỗ tối tăm, thì dù nước phẳng lặng, ta cũng sẽ tự trôi lạc vào khổ đau. Có người đi trong nghịch cảnh mà vẫn mỉm cười, vì họ biết chèo con thuyền tâm của mình. Cũng có người sống giữa đủ đầy mà vẫn than phiền, vì họ để mặc con thuyền ấy trôi vô định. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một người bị lưu đày đến nơi khổ cực, quanh năm sương gió. Ông không than, chỉ nói rằng nơi nào có hơi thở, nơi đó có đạo. Mỗi sáng ông quét sân, mỗi chiều tụng kinh, đêm đến ngồi yên nghe tiếng gió qua mái tranh. Dần dần, những người quanh ông cảm nhận được sự bình an lan tỏa, và nơi đất khổ ấy trở thành chốn thanh tịnh. Đức Phật từng nói, nếu một người biết giữ tâm thiện, dù sinh nơi khổ cảnh, cũng tự hóa thành cõi lành. Bởi vì cảnh giới bên ngoài không thể làm ô nhiễm người có tâm trong sáng. Ngược lại, người tâm tối, dù ở chốn phồn hoa cũng thấy đời khổ. Tâm như ngọn đèn, nếu đèn sáng, bóng tối tan. Nếu đèn tắt, ta lạc lối. Người trí không đổ lỗi cho bóng tối, họ chỉ châm lại ngọn đèn của chính mình. Khi ánh sáng trong tâm được thắp lên, con đường phía trước tự hiện rõ, không cần ai chỉ lối. Cũng vậy, người biết tu tâm không cầu mong vận mệnh thay đổi, họ chỉ giữ cho lòng mình trong sáng, rồi vận mệnh sẽ tự chuyển như trăng dời theo mùa. Trong đời, ta thấy có người sinh ra trong cảnh nghèo khó, nhưng sống bao dung, hay giúp người. Họ không oán trời, không giận người, chỉ lặng lẽ làm điều thiện. Dù cuộc đời không cho họ nhiều, nhưng gương mặt họ sáng, lời nói họ an. Ngược lại, có kẻ đầy đủ mọi thứ, nhưng lòng tham không đáy, toan tính hơn thua từng chút. Họ sống trong nghi kỵ, sợ hãi, dù kho báu chất đầy cũng chẳng yên lòng. Hai người, hai tâm. Một người gieo hạt phước, một người gieo hạt khổ. Và quả báo cũng khác nhau, không bởi số mệnh, mà bởi tâm niệm. Tâm là gốc của vận mệnh. Gốc tốt, cây xanh; gốc xấu, cây ố. Nhiều người cố thay đổi thân cảnh mà quên sửa tâm. Họ dời nhà, đổi việc, đổi bạn, đổi nơi ở, mong đời đổi khác. Nhưng rồi vẫn khổ, vì mang theo cái tâm cũ. Cái khổ thật sự không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong những niệm vọng chưa được nhận diện. Khi ta nhận ra tâm mình đang chạy theo tham, sân, si, và biết dừng lại, ngay khi ấy, vận mệnh bắt đầu chuyển. Phật không hứa cho ta phép màu, chỉ cho ta con đường quay về. Con đường ấy bắt đầu từ việc biết nhìn vào tâm. Như người soi gương thấy mặt mình còn dính bụi, biết rửa đi, không giận gương. Người trí cũng vậy, thấy trong tâm còn phiền não thì biết gột rửa bằng chánh niệm, không trách cảnh đời. Bởi vì gương chỉ phản chiếu, còn sạch hay dơ là do ta. Khi tâm được tịnh hóa, mọi khổ đau đều tan dần. Khi tâm sáng, vận mệnh không còn là gánh nặng, mà trở thành trình tu tập. Người biết tu không mong đời hết sóng gió, mà học cách giữ cho tâm bình giữa những đợt sóng. Khi nước yên, trăng mới hiện. Khi lòng yên, trí mới sáng. Và chỉ khi trí sáng, ta mới biết mình nên đi đâu, nên dừng chỗ nào. Hãy thử nhìn lại một ngày của mình. Từ sáng đến tối, ta đã nghĩ gì, nói gì, làm gì. Mỗi ý niệm là một hạt giống. Hạt thiện gieo xuống, sớm muộn cũng trổ hoa phước đức. Hạt ác gieo xuống, sớm muộn cũng kết trái khổ đau. Người khôn không sợ nghiệp, vì biết nghiệp là kết quả của tâm. Nếu đã lỡ gieo hạt xấu, họ không hoảng sợ, mà bắt đầu gieo hạt tốt để chuyển hóa. Đó là cách Phật dạy: chuyển tâm, chuyển nghiệp, chuyển mệnh. Có một ẩn dụ sâu xa rằng đời là dòng sông chảy xiết, còn tâm là người lái thuyền. Nếu người lái biết giữ tay lái vững, thuyền dù nhỏ cũng qua được sóng lớn. Còn nếu người lái mãi nhìn bờ, lo sợ sóng, thì chính tay mình khiến thuyền nghiêng. Cuộc đời vốn không yên, chỉ có tâm yên thì mọi chông gai hóa dịu. Khi ta học cách giữ tâm vững vàng, thì khổ đau cũng trở thành bài học, mất mát cũng thành cơ hội trưởng thành. Có những người từng trải qua biến cố lớn, mất hết của cải, thậm chí thân nhân, nhưng không gục ngã. Họ nói rằng mọi thứ bên ngoài có thể mất, nhưng nếu tâm còn sáng, ta vẫn còn tất cả. Câu nói ấy như ngọn đèn soi đường. Vì thật ra, cái còn lại sau cùng của một kiếp người không phải là của cải,
mà là tâm thái ta đã sống. Nếu ta sống với tâm thiện, đi đến đâu cũng tỏa hương phước đức. Người biết giữ tâm như người biết giữ nước trong bình. Nước đục rửa sạch, nước đầy biết chia sẻ, nước ít biết quý trọng. Mỗi ngày giữ tâm lắng như nước trong, không để vọng tưởng khuấy đục. Đó là đang vun trồng cho vận mệnh tốt lành. Một niệm lành khởi lên, như thuyền nhỏ rẽ sóng ra khơi, mang theo ánh sáng của trí tuệ. Khi hiểu được rằng tâm là gốc của vận mệnh, ta sẽ thôi than trời, thôi trách người. Ta không còn đổ lỗi cho số phận, vì biết rằng mọi thứ đang diễn ra đều là tấm gương soi của chính tâm mình. Thay vì hỏi tại sao đời ta khổ, ta sẽ hỏi tâm mình đang chứa gì. Khi tâm đổi, đời đổi. Khi tâm sáng, nghiệp nhẹ. Khi tâm thiện, vận mệnh tự nhiên chuyển hóa. Và rồi, trong tĩnh lặng của đêm, khi ta ngồi yên, lắng nghe hơi thở ra vào, sẽ thấy có một dòng bình an khẽ chảy trong tim. Dòng bình an ấy chính là cội nguồn của phước đức, của vận mệnh. Nó không đến từ bên ngoài, mà từ trong tâm tĩnh lặng. Người nào giữ được dòng chảy ấy, dù ở đâu, làm gì, cũng thấy đời an. Vì họ đã hiểu một điều giản dị: tâm là gốc của mọi pháp, tâm là thuyền, là bến, là đường, và cũng là vận mệnh của chính mình. Có những ngày, ta thấy lòng mình như mặt hồ đầy gió. Chỉ một hòn sỏi nhỏ rơi xuống, mặt nước liền nổi lên hàng trăm gợn sóng. Cũng như thế, tâm người khi bị cuốn trong lo toan, sợ hãi và tham cầu, thì đời sống liền trở nên chao đảo, chẳng còn điểm tựa bình yên. Con người thời nay sống giữa quá nhiều tiếng động. Tiếng của công việc, của danh lợi, của mạng xã hội, của những ước vọng không có điểm dừng. Mỗi tiếng ấy như một lớp sóng xô vào bờ tâm thức, khiến ta chẳng còn nghe nổi tiếng của chính mình. Một khi tâm bị nhiễu loạn, mọi thứ trong đời đều mất đi trật tự vốn có. Việc nhỏ hóa lớn, chuyện đơn giản lại hóa rối ren. Tâm không đứng yên thì phước cũng chẳng dừng lại. Cũng như người cầm lái mà luôn run rẩy, thì con thuyền chẳng thể đi đúng hướng. Có người nói họ làm mãi mà không thấy an, nỗ lực bao năm vẫn không thấy vận sáng. Nhưng ít ai chịu nhìn lại gốc rễ. Có phải tâm họ đang bị xáo trộn bởi tham và lo, đang dính mắc vào quá nhiều điều không thuộc về mình? Thiền sư từng dạy rằng, người biết dừng thì trời đất cũng dừng lại để chờ. Câu nói nghe nhẹ mà sâu. Dừng không có nghĩa là bỏ hết, là buông xuôi, mà là trở về với hơi thở, trở về với hiện tại, trở về với chính mình. Khi tâm biết dừng, mọi thứ liền trở nên sáng tỏ. Giữa muôn điều rối ren, chỉ cần dừng lại một hơi thở, ta sẽ thấy bão tố ngoài kia chẳng còn đủ sức cuốn mình đi nữa. Cái dừng của người trí là cái dừng của tỉnh thức, không phải của sợ hãi hay yếu mềm. Hãy thử nhìn lại chính mình. Giữa nhịp sống gấp gáp hôm nay, tâm ta đang ở đâu? Có phải ta đang sống mà chẳng kịp sống, chỉ đang chạy theo những điều người khác bảo là cần có? Ta lo sợ mất tiền, mất việc, mất người thương, mất danh dự. Nhưng mấy ai nghĩ điều ta mất nhiều nhất chính là bản thân mình. Một tâm hồn an ổn, một hơi thở thông dong, một đêm ngủ bình yên mà không cần nghĩ ngợi. Có người hỏi, vì sao tôi thiền, tôi tụng kinh, tôi niệm Phật mà tâm vẫn bất an? Vì họ chỉ tu thân mà chưa tu tâm. Họ đọc kinh để cầu an, nhưng trong tâm vẫn sợ mất. Họ ngồi thiền để tìm yên, nhưng trong lòng lại muốn chứng đắc. Mọi sự tu hành nếu không khởi từ tâm tĩnh thì chỉ là hình thức. Cũng như người cầm cốc nước đục, càng khuấy thì càng đục. Chỉ khi đặt nó xuống để cho bụi lắng, nước mới trong. Tâm nhiễu loạn khiến vận mệnh trôi dạt. Không phải vì số phận trừng phạt ta, mà vì chính tâm ta tạo ra gió xoáy. Người biết giữ tâm yên, dù giữa giông bão, vẫn đi qua đời nhẹ như cánh sen trên mặt nước. Người không biết giữ tâm, dù ở giữa bình yên, cũng tự tạo sóng cho mình. Có những người sống trong giàu sang mà khổ sở, vì tâm họ luôn sợ mất. Lại có người sống trong nghèo khó mà thanh thản, vì tâm họ đã biết đủ. Vận mệnh vốn không thiên vị ai, nó chỉ phản chiếu trung thực tấm lòng của mỗi người. Nếu mỗi sáng thức dậy, ta bắt đầu ngày mới bằng một phút lắng nghe hơi thở, nhìn ngắm ánh sáng đầu ngày, biết ơn vì mình còn được sống, còn được yêu thương, thì ngay giây phút đó, phước lành đã khởi sinh. Nhưng nếu vừa mở mắt
đã nghĩ đến nỗi lo hôm qua, nỗi sợ ngày mai, thì tâm ta đã bị cuốn trôi ngay khi chưa kịp bình yên. Một niệm khởi thiện, phước theo đó mà sinh. Một niệm khởi ác, họa theo đó mà đến. Mọi thứ đều khởi từ tâm. Người trí luôn biết giữ tâm như giữ lửa, không để gió ngoại cảnh thổi tắt, cũng không để chính mình thổi bùng lên thành cháy. Tâm là nơi khởi đầu của mọi biến chuyển. Khi tâm loạn, ta nhìn đâu cũng thấy chướng ngại. Khi tâm tịnh, ta đi đâu cũng gặp điều lành. Bởi thế, tu tập không phải là việc xa vời nơi chùa chiền, mà bắt đầu từ việc biết dừng một chút, lắng nghe mình nhiều hơn một chút, nhìn đời bằng con mắt bao dung hơn một chút. Có người cả đời chạy theo vận mệnh tốt mà không biết vận mệnh ấy nằm trong từng hơi thở. Khi biết quay về, giữ tâm không động, lòng sẽ sáng như trăng rằm soi qua nước tĩnh. Khi ấy, phước đức chẳng cần cầu cũng tự đến, như hoa nở khi xuân về, chẳng ai ép mà vẫn tỏa hương. Vì vậy, nếu một ngày bạn thấy vận đời mình lên xuống thất thường, đừng vội oán trời, đừng trách người. Hãy hỏi lại tâm mình đang ở đâu, có đang yên không, có đang an không. Vì một khi tâm nhiễu loạn, vận mệnh liền trôi dạt. Còn khi tâm đứng yên, trời đất cũng dừng lại mà chờ bạn đi qua giông gió, nhẹ nhàng như một làn mây. Có một điều rất lạ trong đời sống này là càng cố nắm giữ bao nhiêu, con người lại càng thấy trống rỗng bấy nhiêu. Như người khát nước mà lại uống nước mặn, càng uống càng khát, càng mong đủ lại càng thiếu. Đó chính là cội nguồn của lòng tham vô độ, là thứ khiến tâm con người chẳng bao giờ được nghỉ ngơi, và cũng chính là nguyên nhân khiến vận mệnh dần trôi xa khỏi sự an lành vốn có. Tham không chỉ là ham tiền, ham của, ham danh. Tham còn là ham hơn người, ham được khen, ham có quyền, ham được yêu, ham được trọng. Có những người sống cả đời không vì đói ăn, mà vì đói được công nhận. Có người chẳng thiếu vật chất, nhưng lại thiếu sự thỏa mãn trong tâm. Phật dạy, tham là gốc của khổ. Bởi càng tham, tâm càng loạn, phước càng tiêu. Người tham như người cầm đuốc đi ngược gió, càng chạy càng bị lửa đốt vào tay, mà vẫn ngỡ mình đang tìm ánh sáng. Hãy thử nhìn lại một chiếc tay đang nắm chặt, dù có đưa đến bao nhiêu phước lành, cũng không thể nhận thêm được gì. Chỉ khi mở ra, bàn tay mới có thể đón lấy. Cũng vậy, khi lòng ta còn siết chặt trong tham cầu, dù trời có ban phước, phước cũng chẳng có nơi trú ngụ. Chỉ khi biết buông, biết dừng, biết mở lòng, thì phước tự tìm đến, nhẹ như gió lành. Con người thường lầm tưởng rằng có nhiều hơn sẽ hạnh phúc hơn. Nhưng thực ra, người càng nhiều lại càng dễ sợ mất. Có người giàu đến mức không đếm nổi của cải, nhưng đêm ngủ chẳng yên. Lại có người chỉ có một mái nhà nhỏ, một bữa cơm đạm bạc, mà lòng an nhiên như suối chảy trong rừng. Cái khổ không nằm ở thiếu, mà nằm ở không biết đủ. Người biết đủ, dù trong cảnh nghèo, cũng giàu có vô biên. Người không biết đủ, dù có cả thiên hạ, vẫn thấy trống rỗng. Đức Phật từng dạy, khi lòng tham giảm, phước tự sinh. Câu ấy nghe giản dị, nhưng là tinh túy của cả đạo. Khi ta bớt một phần tham, là bớt một phần khổ. Khi ta biết dừng lại, là đang tự mở cánh cửa phước lành. Vì tham làm tâm ô nhiễm, mà phước chỉ sinh trong tâm thanh tịnh. Nơi nào có tham, nơi đó có tranh chấp, tổn phước, mất an. Nơi nào có biết đủ, nơi ấy có an vui, có bình yên, có ánh sáng của đạo. Có người hỏi, nếu không có lòng tham, làm sao con người tiến bộ? Phật không dạy ta diệt mọi ước vọng, mà dạy ta chuyển hóa nó. Ước vọng hướng thiện, đem lại lợi lạc cho người, thì đó là chí nguyện. Nhưng ước vọng xuất phát từ ích kỷ, từ so đo hơn thua, thì đó là tham. Người trí không dập tắt ngọn lửa, mà học cách dùng lửa để soi sáng thay vì thiêu đốt. Trong một ngôi chùa cổ, có vị thiền sư từng nói với đệ tử, con có thấy nước trong hồ kia không? Khi nước đầy, ta múc một gáo cũng đủ. Nhưng nếu cứ muốn múc mãi, hồ sẽ cạn, cá sẽ chết. Cũng vậy, nếu lòng con cứ muốn thêm mãi, con sẽ đánh mất cả dòng suối phước trong tâm mình. Lời ấy nhẹ mà thấm, như tiếng chuông chùa giữa đêm vắng. Khi lòng tham trỗi dậy, ta mất đi khả năng thưởng thức những gì mình đang có. Một bông hoa trước mắt cũng chẳng còn đẹp, vì ta đang nghĩ về vườn hoa xa xôi hơn.
Một bữa ăn ngon cũng chẳng còn vị, vì ta đang so sánh với những món cao sang chưa từng nếm. Cái khổ của lòng tham là vậy, nó khiến ta luôn sống trong thiếu thốn, dù đang đứng giữa vô vàn đủ đầy. Người biết sống thiểu dục tri túc thì ít muốn và biết đủ. Đây mới thật là người tự tại. Họ không bị lôi kéo bởi ngoại cảnh, không vì người khác có mà lòng sinh tị. Họ hiểu rằng của cải vật chất chỉ là tạm, còn phước đức và an lạc nội tâm mới là lâu dài. Mỗi khi ta giảm bớt một điều tham là ta đang tạo thêm một điều phước. Mỗi khi ta biết nhường nhịn, biết sẻ chia là ta đang mở ra dòng năng lượng lành cho chính vận mệnh của mình. Người tham thì mệt vì lúc nào cũng trong tư thế tranh giành. Người biết đủ thì nhẹ vì chẳng còn gì để mất. Giống như hai người đứng giữa bão, một người ôm chặt của cải sợ gió cuốn đi nên run rẩy và đau khổ. Người kia buông hết, chỉ giữ lấy hơi thở bình an nên dù gió mạnh đến đâu vẫn đứng vững giữa trời. Nếu có thể, mỗi ngày hãy hỏi mình một câu: hôm nay ta thật sự cần gì? Và trong những thứ ta đang theo đuổi, điều gì là do tâm tham, điều gì là do tâm lành? Khi nhận ra, ta sẽ thấy hóa ra mình chẳng cần nhiều như đã tưởng. Một trái tim biết ơn, một tách trà nóng, một hơi thở sâu, một nụ cười của người thân, những điều đó đủ để nuôi lớn hạnh phúc thật sự. Khi lòng tham lắng xuống, trí tuệ tự sáng. Cũng như mặt hồ, khi không còn sóng, nước liền phản chiếu cả bầu trời. Khi tâm không còn muốn hơn người, ta tự nhiên thấy mọi người đều đáng thương, đáng quý, đều là một phần của mình. Từ đó, lòng từ bi sinh khởi và phước lành đến một cách tự nhiên, chẳng cần cầu xin, chẳng cần tìm kiếm. Buông bỏ lòng tham vô độ không phải là mất mát mà là giải thoát, không phải là sống ít đi mà là sống sâu hơn, sống trọn vẹn hơn. Vì khi bàn tay thôi nắm chặt, vũ trụ mới có thể đặt vào đó những điều thật sự thuộc về ta, như những điều nhẹ nhàng, an nhiên và bền vững như chính hơi thở của đạo. Có một lần, Đức Phật hỏi các đệ tử của Ngài: nếu có ai mang đến cho con một món quà mà con không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Các vị tỳ kheo đáp rằng dĩ nhiên là vẫn thuộc về người tặng. Phật mỉm cười nói: vậy nếu ai mang đến cho con lời xúc phạm, sân hận và oán thù mà con không nhận lấy, thì những điều đó cũng sẽ vẫn thuộc về họ. Lời dạy ấy như một dòng suối mát chảy qua ngàn năm vẫn còn nguyên giá trị. Vì con người từ xưa đến nay đều giống nhau ở một điểm: dễ nổi giận, khó buông bỏ. Giận dữ là ngọn lửa trong tâm, nó đốt cháy trước hết là chính người đang mang nó. Người giận như kẻ cầm than đỏ ném người khác, chưa kịp ném ra, tay mình đã bỏng. Có người nói giận là phản ứng tự nhiên, nhưng thật ra giận chỉ là tâm chưa được điều phục. Giận dữ là bóng tối che mất trí tuệ. Một người đang giận sẽ không còn thấy rõ thiện ác, đúng sai, chỉ thấy cái tôi bị tổn thương và tìm cách phản kháng. Vì vậy, trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Và chiến thắng lớn nhất chính là chiến thắng cơn giận trong lòng. Mỗi cơn sân là một ngọn lửa đốt phước. Một người có thể tu hành tích phước 10 năm, nhưng chỉ một niệm sân nổi lên, phước đức ấy cũng có thể tiêu tan như tro bụi trước gió. Người sân hận làm tổn thương không chỉ người khác, mà còn làm tổn thương chính phước báu của mình. Gương mặt đang hiền bỗng trở nên dữ dằn, giọng nói đang nhẹ bỗng hóa sắc nhọn. Những lời nói thốt ra khi giận giống như mũi tên đã rời cung, một khi đã bay, không thể thu về. Và rồi, khi lửa nguôi, chính ta lại là người đau đớn nhất khi nhìn thấy hậu quả do cơn sân để lại. Thế nhưng, Phật không dạy ta phải đè nén cơn giận, mà dạy ta quán chiếu nó. Nhìn thẳng vào cơn sân, ta thấy bên trong nó là nỗi sợ, là sự tổn thương, là cảm giác không được thấu hiểu. Khi ta hiểu được, cơn giận tan như khói. Giận không còn chỗ trú vì đã được ánh sáng của tuệ chiếu soi. Học cách nhịn không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người trí. Học cách lắng nghe không phải là chịu thua, mà là phương tiện để nuôi dưỡng từ bi. Trong đời, có biết bao người đã đánh mất những điều quý giá chỉ vì một phút nóng giận. Một lời không kiềm chế có thể phá vỡ một mối quan hệ. Một hành động thiếu suy nghĩ có thể khiến cả đời ân hận. Có người từng nói, khi giận, đừng nói, đừng quyết định, đừng hành động.
Hãy hít một hơi thật sâu, lặng nhìn cơn sóng trong tâm như người ngồi bên bờ sông nhìn nước trôi. Cơn giận rồi sẽ qua nếu ta không châm thêm lửa. Cổ nhân dạy, một niệm nhẫn, vạn điều lành sinh. Chữ nhẫn ấy không chỉ là chịu đựng, mà là giữ tâm bình trong mọi cảnh. Nhẫn không phải để thua thiệt, mà để thấy rõ bản chất của sự việc. Người có tâm nhẫn là người có tâm từ, vì họ hiểu rằng người khiến ta giận cũng đang khổ. Khi hiểu được điều đó, giận tan thành thương, sân hóa thành bi, và từ đó phước đức bắt đầu sinh khởi. Hãy thử tưởng tượng, trong một ngày ta bớt đi một cơn giận, thế giới đã bớt đi một đám cháy. Trong một gia đình, nếu chỉ một người biết nhận, biết lắng nghe, thì ngôi nhà ấy đã trở thành một nơi có ánh sáng. Người biết lắng nghe trong lúc bị xúc phạm không phải là kẻ yếu, mà là người đang xây dựng phước đức cho cả hai bên. Có một câu chuyện trong kinh xưa kể rằng có vị tỳ kheo bị người đời mắng nhiếc, sỉ nhục suốt nhiều năm. Một hôm, có người hỏi Ngài, sao Ngài không nổi giận, không phản kháng? Ngài mỉm cười đáp, vì ta thấy họ đang đau khổ, nên ta chỉ thấy thương, chứ không giận. Khi tâm đầy thương, thì không còn chỗ cho giận trú. Nghe xong, người kia rơi nước mắt, cúi đầu sám hối. Từ bi có sức mạnh lớn hơn bất cứ cơn sân nào, vì nó là nước mát dập tắt lửa phiền não. Người cố chấp và giận dữ thường nghĩ rằng mình đang bảo vệ lẽ phải, nhưng kỳ thực lẽ phải không cần bảo vệ bằng giận dữ. Giống như bông sen, nó không cần tranh với bùn mà vẫn nở. Người hiểu đạo không cần chứng minh mình đúng, chỉ cần giữ tâm bình. Vì khi tâm bình, lời nói tự nhiên có sức mạnh. Khi tâm sân, lời nói dù đúng cũng hóa sai. Cố chấp là hình thức khác của sân. Khi ta bám vào cái tôi, vào ý kiến của mình, ta đã tự dựng lên bức tường ngăn cách với thế giới. Bức tường ấy khiến ta cô đơn, khiến phước lành không thể đi qua. Người biết buông bỏ chấp trước là người biết mở cửa tâm hồn. Khi tâm mở, vận mệnh cũng mở. Khi tâm hẹp, vận mệnh tự khép. Trong đời sống, ai cũng có lúc bị tổn thương, nhưng người biết tu là người dùng tổn thương đó để trưởng thành, không để nó biến thành hận thù. Cơn giận giống như cơn mưa lớn, nếu biết đứng yên, chờ nó qua, ta sẽ thấy cầu vồng. Nhưng nếu cứ chạy trốn, cơn mưa sẽ đuổi theo mãi. Vì vậy, thay vì trốn tránh hay nuôi dưỡng giận hờn, hãy đối diện nó bằng hơi thở chánh niệm, bằng ánh sáng hiểu biết. Một buổi chiều, nhìn mặt trời lặn, ta thấy ánh sáng đỏ nhuộm cả chân mây. Đẹp đấy, nhưng chỉ là tạm. Cơn giận cũng vậy, đến rồi đi, không thật có. Nếu ta nhận ra được tính vô thường của cảm xúc, ta sẽ không còn bị chúng dắt đi. Khi giận, hãy mỉm cười, vì đó là lúc mình đang học làm chủ chính mình. Mỗi lần vượt qua một cơn sân là một lần ta tiến gần hơn đến trí tuệ, đến an nhiên. Hãy nhớ, người giận dữ là người đang tự đốt mình trước khi thiêu người khác. Và mỗi khi ta nhìn được một lần, lắng nghe được một lần, phước lành lại nở thêm một đóa trong tâm. Cuộc đời sẽ đổi khác, không phải vì người khác thay đổi, mà vì tâm ta đã đổi. Tâm an thì đời an. Khi ta không còn để lửa sân chi phối, vận mệnh sẽ tự nhiên sáng lại như bầu trời trong sau cơn giông. Buông bỏ sân hận và cố chấp không phải là mất đi bản ngã, mà là tìm lại chính mình như phần sáng suốt, từ bi và tự tại vốn đã có sẵn trong tâm. Khi ấy, mỗi bước chân ta đi là bước chân của an lạc, mỗi hơi thở là hơi thở của phước lành. Và khi tâm đã bình, vận mệnh chẳng còn trôi dạt, mà sẽ trở thành dòng nước hiền hòa, đưa ta về bến bờ của trí tuệ và yêu thương. Có một điều rất tinh tế trong tâm con người mà ít ai nhận ra. Khi ta bắt đầu nhìn người khác để so sánh, cũng là lúc ta rời xa chính mình. Giống như người đang đi trên đường, thay vì nhìn phía trước, lại cứ ngoái đầu ngắm lối đi của người khác, rồi vấp ngã nơi chân mình. Ganh tị là thứ khởi lên rất khẽ, nhưng nếu không nhận ra sớm, nó sẽ như một mầm cỏ dại len lỏi trong tâm, hút dần hết dưỡng chất của niềm vui, khiến phước đức dần cạn, khiến tâm ngày một hẹp lại. Có người nhìn thấy người khác được khen liền thấy lòng mình bất an, người khác thành công liền sinh tâm ganh, người khác hạnh phúc lại thấy mình thiệt thòi. Ganh tị khiến người ta đánh mất ánh sáng trong mắt, đánh mất tiếng cười trong lòng. Vì ganh tị không cho phép ta vui khi người khác vui,
cũng không cho phép ta an khi người khác an. Nó khiến tâm luôn trong trạng thái thiếu thốn, dù bên ngoài chẳng thiếu gì. Phước không đến từ hơn thua, mà đến từ lòng biết đủ. Một người biết đủ là người luôn có phước, vì tâm họ luôn rộng mở. Họ nhìn thấy người khác hạnh phúc liền hoan hỷ, nhìn thấy người khác thành công liền tán thán. Trong niềm vui của người khác, họ tìm được niềm vui cho chính mình. Còn người ganh tị thì ngược lại, chỉ cần thấy ai hơn mình, lập tức khổ đau, thấy ai kém mình thì kiêu ngạo. Cứ như thế, tâm bị xé ra giữa hai cực, so đo và bất mãn, mãi mãi không có bình an. Trong một ngôi làng xưa, có hai người hàng xóm. Một người trồng hoa hồng, một người trồng cúc. Người trồng cúc ngày nào cũng nhìn sang vườn của người trồng hồng mà thở dài. Hoa của anh ta sao mà nở đẹp thế, thơm thế. Bận nhìn hoa của người, anh quên chăm vườn của mình, quên tưới nước, quên nhổ cỏ. Chẳng bao lâu, hoa cúc héo tàn. Đến lúc nhận ra, anh hiểu rằng mình đã mất hoa, không phải vì người khác, mà vì chính lòng ganh tị của mình. Cũng vậy, trong đời sống, khi ta cứ mãi so đo với người khác, ta đã quên mất khu vườn của tâm mình. Hoa trong tâm muốn nở phải có nước của chánh niệm và ánh sáng của biết ơn. Khi tâm ganh tị tràn vào, nó làm đất tâm khô cằn, khiến hoa thiện lành không còn sức sống. Ganh tị giống như uống thuốc độc mà mong người khác đau. Cuối cùng, người khổ vẫn là mình. Người biết quay về với chính mình sẽ thấy một chân lý giản dị: không ai giống ai, và đó là điều khiến cuộc đời này đẹp. Hoa hồng không cần nở như sen, sen không cần thơm như lại. Mỗi người là một đóa hoa với sắc hương riêng. So sánh là quên mất bản tánh độc nhất của mình, quên mất rằng Phật tánh trong ta cũng trọn vẹn như Phật tánh trong bất cứ ai. Không ai hơn ai, chỉ khác nhau ở mức độ tỉnh thức mà thôi. Có người hỏi, nếu không so sánh, làm sao biết mình tiến bộ hay chưa? Phật dạy, người tu không so sánh với ai, mà chỉ quán chiếu chính mình của ngày hôm qua. Hôm qua sân nhiều, hôm nay bớt sân, thì đó là tiến. Hôm qua tham nhiều, hôm nay biết dừng, thì đó là tiến. Hôm qua ganh tị, hôm nay biết hoan hỷ, thì đó là tiến. Tiến bộ thật sự không đến từ hơn người khác, mà đến từ việc mỗi ngày ta bớt đi chút vô minh trong chính mình. Khi tâm ganh tị nổi lên, hãy dừng lại và nhìn sâu. Ẩn sau nó thường là nỗi sợ rằng mình không đủ, là vết thương từ sự tự ti chưa được chữa lành. Khi hiểu điều đó, ta sẽ thấy ganh tị không phải kẻ thù, mà là tiếng chuông nhắc ta trở về yêu thương bản thân hơn. Thay vì ganh người khác, hãy học cách trân quý mình. Mỗi người có con đường riêng, quả nghiệp riêng, phước duyên riêng. Không ai đi thay ai được, cũng chẳng ai lấy được phước của ai. Phước ai nấy hưởng, nghiệp ai nấy trả. So đo chỉ khiến mình thêm mệt. Người biết tu là người biết chúc phước cho người khác. Mỗi khi thấy ai được may mắn, ta thành tâm hoan hỷ. Mỗi khi thấy ai gặp khổ, ta khởi tâm thương. Chính sự hoan hỷ ấy là hạt giống phước lành đang nảy nở trong tâm. Bởi khi ta chúc phước cho người, phước ấy cũng lan tỏa về ta. Đó là lý nhân quả nhiệm màu. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, người biết tùy hỷ công đức của người khác sẽ được hưởng phước không khác gì người làm việc thiện đó. Còn người ganh tị thì tự khép cửa phước. Chỉ cần nghe ai thành công mà lòng ta vui, ta đã mở cửa đón phước. Chỉ cần thấy ai được hạnh phúc mà lòng ta mừng, ta đã tưới nước lành cho hoa trong tâm mình. Cổ nhân có câu, nhìn người mà học, không phải nhìn người mà so. Học để lớn, so để nhỏ. Khi học, tâm mở ra. Khi so, tâm khép lại. Người biết học thì thấy ai cũng là thầy. Người chỉ biết so thì thấy ai cũng là đối thủ. Mà tâm có đối thủ thì chẳng bao giờ bình yên. Có người từng trải qua nỗi ganh tị sâu sắc đến mức không muốn nhìn người khác thành công. Nhưng một ngày, khi thấy nụ cười của người kia vẫn sáng trong, thấy họ vẫn hiền lành và không oán giận, người ấy chợt hiểu rằng ganh tị chỉ đang làm mình nhỏ lại. Và từ đó, họ bắt đầu biết tán thán cái hay, biết học cái giỏi, biết nhìn người bằng con mắt thương thay vì con mắt ghen. Đó là lúc phước bắt đầu trở lại. Trong những buổi chiều tĩnh lặng, nếu ta chịu ngồi yên và nhìn vào tâm, sẽ thấy ganh tị chỉ là một đám mây thoáng qua. Nó đến, nhưng nó không phải là ta. Ta là bầu trời, rộng và sâu.
còn ganh tị chỉ là khói sương tạm thời. Khi biết vậy, ta không còn bị kéo đi bởi cảm xúc mà chỉ mỉm cười nhìn nó tan. Hãy thử một lần trong ngày, khi thấy ai đó hơn mình, hãy nói thầm, mong họ an lành, mong họ giữ được phước, mong họ tiến xa hơn nữa. Khi đó, tâm ta sẽ nhẹ như gió, và tự nhiên ta thấy mình cũng đang tiến. Vì khi không còn ganh, lòng ta rộng như đất, phước tự sinh như mưa rơi, đều. Người có tâm hoan hỷ là người luôn trẻ, luôn đẹp, vì không còn mang gánh nặng so đo. Họ biết mỗi người có mùa hoa riêng, không cần tranh nở cùng ai. Hoa của mình nở đúng lúc, hương sẽ lan xa. Còn nếu cứ mãi ngắm hoa của người mà quên chăm vườn của mình, thì hoa trong tâm sẽ héo úa. Buông bỏ so sánh và ganh tị không phải là từ bỏ sự phấn đấu, mà là chuyển hướng phấn đấu vào bên trong. Thay vì muốn hơn người, ta muốn tốt hơn chính mình. Thay vì muốn lấy ánh sáng của người, ta muốn thắp sáng từ tâm. Khi tâm đã sáng, mọi ganh tị tự tan, và vận mệnh cũng dần đổi khác. Một người biết hoan hỷ là một người đang gieo phước. Một người biết tán thán là người đang mở cửa thiên đường trong chính tâm mình. Vì tâm hoan hỷ là tâm rộng, mà tâm rộng thì phước lớn. Khi ta vui trong niềm vui của người khác, ta đang gieo hạt hạnh phúc cho chính mình. Và khi hạt ấy nở, đời ta cũng sẽ ngát hương. Cho nên, hãy thôi nhìn hoa của người khác mà quay về chăm khu vườn của mình. Hãy tưới nước bằng lòng biết ơn, vun đất bằng chánh niệm, tỉa lá bằng lòng hoan hỷ. Rồi một ngày, khi hoa trong tâm nở rộ, ta sẽ nhận ra phước đức không nằm ở hơn thua, mà ở chỗ ta biết đủ, biết vui và biết thương. Có những người cả đời không thể bước thêm nửa bước bình yên, chỉ vì trong lòng họ vẫn giữ quá nhiều điều đã qua. Họ mang theo những vết thương cũ, những lời nói đã lỡ, những hình bóng không còn, mà quên rằng thời gian chẳng bao giờ ngoái lại. Thế rồi, thân đã đi về phía trước, nhưng tâm vẫn lạc ở phía sau, nơi ký ức không chịu khép cửa. Cái tôi ấy chính là sợi dây vô hình trói buộc con người trong vòng khổ. Khi ta nói tôi đúng, tôi tốt, tôi bị tổn thương, là ta đang dựng lên một bức tường giữa mình và cuộc đời. Tường càng cao, lòng càng cô đơn. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ chấp ngã. Khi ta xem mình là trung tâm của vũ trụ, mọi điều trái ý đều trở thành kẻ thù. Một lời nói cũng khiến ta bực bội, một ánh nhìn cũng khiến ta tổn thương, một mất mát nhỏ cũng khiến ta tưởng như tận cùng đau đớn. Buông chấp ngã không có nghĩa là phủ nhận bản thân, mà là nhận ra bản thân chỉ là một phần nhỏ trong dòng sống mênh mông này. Giống như giọt nước, nếu cứ sợ tan, nó sẽ mãi cô đơn. Nhưng khi chấp nhận hòa vào biển, nó trở thành đại dương vô tận. Khi ta thôi phân biệt ta và người, được và mất, hơn và thua, thì tâm bắt đầu mở ra, phước lành bắt đầu đổ về. Có những người mang trong mình cả một kho quá khứ. Họ nhớ từng câu nói làm mình tổn thương, từng người đã rời đi, từng cơ hội đã lỡ. Nhưng quá khứ, dù đẹp hay buồn, cũng chỉ là những đám mây đã trôi qua bầu trời tâm thức. Cố nắm giữ chỉ khiến bàn tay thêm mỏi. Buông quá khứ không phải quên, mà là mỉm cười chấp nhận rằng nó đã xong. Như một người ngắm lá rơi, biết rằng mùa thu đã đi và mùa xuân sẽ tới. Con chim không thể bay xa nếu cứ ngoái nhìn tổ cũ. Con người cũng vậy, không thể đi về phía an lạc nếu cứ mãi quay đầu nhìn về nơi đã từng đau. Quá khứ là bài học, không phải gánh nặng. Khi ta dừng lại để cảm ơn những gì đã qua, dù là hạnh phúc hay đớn đau, thì chính lúc đó ta đang học cách trưởng thành trong trí tuệ. Một người biết buông cái tôi, biết buông quá khứ, là người thật sự tự do. Họ không cần chứng minh điều gì, không cần hơn thua, không cần ai hiểu mình. Họ mỉm cười khi bị hiểu lầm, vì biết rằng sự thật không cần phải tranh cãi. Họ nhẹ lòng khi mất mát, vì hiểu rằng cái gì đến rồi đi cũng chỉ là duyên tạm. Họ lặng lẽ sống, nhưng trong lòng an như mặt hồ phẳng lặng. Đức Phật từng nói, ai thắng vạn quân ngoài trận chiến không bằng người tự thắng chính mình. Mà kẻ tự thắng chính là người đã biết buông. Buông không phải yếu đuối, mà là sức mạnh của người đã hiểu đời. Buông cái tôi, buông quá khứ, chính là mở cánh cửa cho hiện tại bước vào. Trong đời, có những chuyện ta không thể thay đổi, có những người ta không thể níu lại,
Có những lỗi lầm không thể sửa bằng thời gian, nhưng ta có thể thay đổi cách nhìn, có thể chọn thái độ, có thể thắp lên một ngọn đèn mới trong lòng mình. Khi ta không còn nhìn đời bằng con mắt của cái tôi, mà nhìn bằng con tim của hiểu và thương, thì những gì từng làm ta khổ nay chỉ còn là làn khói nhẹ bay qua. Hãy thử một lần ngồi yên, nhìn lại tất cả những điều đã qua. Có chuyện nào đáng để ta đau mãi không? Có người nào đáng để ta giữ mãi hờn giận không? Nếu câu trả lời là không, thì hãy thở sâu và buông xuống. Bởi khi ta buông, cuộc đời sẽ bắt đầu buông nhẹ với ta. Khi tâm an, vận mệnh cũng an. Người có trí không tìm cách sửa cuộc đời, họ chỉ sửa tâm mình. Khi tâm sáng, bóng tối tự tan. Khi lòng rộng mở, phước đức tự nhiên mà đến. Và khi ta buông cái tôi, buông quá khứ, ta mới thật sự được sống một đời nhẹ như mây, thảnh thơi giữa vô thường. Đó chính là cánh cửa của an lạc, là cánh cửa chỉ mở khi bàn tay thôi nắm chặt. Có những người đi chùa quanh năm, lễ bái đủ điều, tụng kinh không thiếu, nhưng phước vẫn chẳng thấy tăng, đời vẫn mãi loay hoay trong khổ. Họ hỏi, vì sao con thành tâm mà phước chẳng đến? Đức Phật dạy rằng, phước không đến từ cầu xin, mà đến từ tâm niệm và cách sống mỗi ngày. Tâm thiện lành, lời nói hiền hòa, hành động lợi người, thì đó là con đường thật sự tạo phước. Phước đức không nằm ở hình thức, mà ở nội tâm. Một người có thể không biết tụng kinh, không hiểu giáo lý sâu xa, nhưng nếu biết sống tử tế, biết thương người, biết lắng nghe và san sẻ, thì người ấy đã âm thầm gieo hạt phước trong từng hơi thở. Giống như cơn mưa nhẹ rơi, không ồn ào, không khoe khoang, nhưng đất trời được tươi mát. Khi tâm thiện, phước đến tự nhiên như hơi thở. Ta không cần tìm, nó vẫn có mặt. Bởi vũ trụ này vận hành theo luật nhân quả, gieo gì gặt nấy, cho gì nhận nấy. Người nói lời an ủi sẽ nhận lại bình an. Người biết cảm thông sẽ được người thương. Người sống từ bi sẽ thấy trời đất mở lòng. Phước không bao giờ đến muộn, chỉ là ta có đủ lòng để gieo hạt hay chưa. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một người nghèo dù chẳng có gì trong tay, nhưng luôn chia nửa phần cơm ít ỏi cho người đói hơn mình. Khi chết đi, người ấy được sinh lên cõi lành. Đức Phật nói, phước của người ấy không nằm trong vật được cho, mà nằm trong tâm khi cho đi. Cái tâm biết nghĩ cho người khác chính là suối nguồn của phước báu. Một lời nói hiền lành cũng có thể hóa giải oán thù. Một cái nhìn thông cảm có thể khiến người khác bớt khổ. Một ý niệm tốt lành có thể đổi thay vận mệnh. Có khi chỉ một lời xin lỗi, một cái ôm hay một lần im lặng đúng lúc đã là một công đức lớn. Bởi mỗi khi ta chọn thiện, ta đang dựng lại chiếc cầu giữa mình và phước đức. Người đời thường nghĩ phước phải là điều gì lớn lao. Cúng dường nhiều, làm từ thiện lớn, xây chùa, dựng tượng. Nhưng thật ra, phước đức không nằm ở số lượng, mà nằm ở tâm lượng. Nếu làm vì danh, phước mỏng như khói. Nếu làm vì lòng thương, phước dày như đất. Phước đến từ trái tim biết rung động trước nỗi khổ của người khác, từ bàn tay biết mở ra đúng lúc, từ nụ cười biết tỏa sáng trong những nơi tối tăm. Hãy nhìn vào thiên nhiên mà học. Dòng sông không giữ nước cho riêng mình, nên nước chảy mãi không cạn. Đám mây không chấp vào hình tướng, nên có thể tan ra thành mưa để nuôi đất. Người biết cho đi, không bao giờ mất. Người biết buông, không bao giờ thiếu. Khi tâm không còn nắm giữ, phước tự nhiên đến, vì lòng đã rộng ra như đất mẹ, có thể dung chứa tất cả. Có người hỏi, làm sao để mình đang gieo phước thật sự? Câu trả lời nằm trong cảm nhận của chính tâm mình. Khi làm điều gì thiện mà lòng thấy nhẹ, thấy vui, đó là phước đang sinh. Khi giúp người mà không mong báo đáp, đó là phước đang lớn. Còn nếu làm việc thiện mà trong lòng vẫn chờ được khen, được nhớ ơn, thì hạt phước ấy chưa đủ tinh khiết. Đức Phật dạy, phước không nằm ở việc ta có bao nhiêu, mà ở chỗ ta dùng bao nhiêu cho thiện. Một người nghèo cho 1 đồng, nhưng với lòng thương, quý hơn kẻ giàu cho ngàn vàng mà lòng cao ngạo. Bởi phước đo bằng tâm, không đo bằng vật. Và khi ta sống bằng tâm từ bi, phước đức sẽ như bóng theo hình, chẳng bao giờ rời xa. Người thật sự có phước không phải là người có nhiều của cải, mà là người biết dùng của cải đúng chỗ. Họ biết san sẻ cho người khó,
biết tạo cơ hội cho người khác vươn lên, biết dùng phước mình để gieo thêm phước cho đời. Họ như ngọn đèn thắp sáng đèn khác, ánh sáng chẳng hề giảm mà chỉ thêm sáng mãi. Mỗi ngày ta đều có thể trồng phước. Khi dậy sớm với tâm biết ơn, đó là phước. Khi ăn trong chánh niệm, biết rằng từng hạt cơm là mồ hôi nước mắt của bao người, đó là phước. Khi biết tha thứ, biết lắng nghe, biết mỉm cười giữa nghịch cảnh, đó cũng là phước. Phước không ở đâu xa, mà ở ngay trong từng hơi thở thiện lành. Người biết tu tâm thì đi đến đâu cũng là đạo tràng. Bữa cơm, giọt nước, tiếng cười, lời nói, tất cả đều là dịp để tạo phước nếu ta có tâm sáng. Khi buông bớt tham, sân, si, khi biết nhìn người bằng con mắt thương, nghe người bằng trái tim hiểu, thì tự khắc phước đức sẽ như dòng suối chảy mãi không ngừng. Cuối cùng, hãy nhớ rằng phước không phải thứ để tích trữ mà để nuôi dưỡng. Như cây sinh trái rồi lại gieo hạt. Khi ta sống trong tâm biết đủ, biết thương, biết buông, thì phước tự nhiên đến mà không cần cầu. Và khi tâm ta đã thiện lành, đời ta dù đơn sơ cũng hóa thành cõi an vui. Bởi vậy, nếu muốn đời mình nhiều phước, đừng tìm ngoài, hãy trở về trong. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất, như một lời nói lành, một hành động thiện, một ý nghĩ sáng. Bởi chính từ những hạt giống ấy, vận mệnh của ta sẽ nở hoa. Khi tâm buông, phước tự sinh. Khi lòng an, đời tự nở. Có người cả đời tin rằng số phận đã định, rằng khổ là khổ, sướng là sướng, không thể nào đổi khác. Họ tin vào mệnh trời mà quên mất sức mạnh của tâm người. Nhưng Đức Phật dạy, nghiệp không cố định, mệnh không bất biến. Tất cả đều do tâm mà thành. Khi tâm chuyển, nghiệp chuyển, và khi nghiệp chuyển, vận mệnh cũng theo đó mà đổi thay. Nghiệp chẳng phải là bản án trừng phạt, mà là tấm gương phản chiếu hành động và ý niệm của ta. Mỗi ý nghĩ, mỗi lời nói, mỗi việc làm đều để lại dấu ấn trong dòng tâm thức, như những gợn sóng lan mãi trên mặt hồ. Khi ta khởi tâm thiện, sóng lành lan xa. Khi ta khởi tâm ác, gợn khổ dâng trào. Nhưng dù hồ có bao nhiêu sóng, chỉ cần gió dừng, nước lại phẳng. Cũng vậy, khi ta dừng những tâm niệm bất thiện, dòng nghiệp liền đổi hướng. Có người hỏi, nếu đã từng gây nghiệp, có thể sửa không? Đức Phật dạy, không có nghiệp nào không thể chuyển, nếu tâm biết sám hối và quay về. Giống như người phạm tội biết hối cải, từ bỏ con đường cũ, thì chỉ một niệm quay đầu cũng là lúc bước vào con đường của Phật. Phật không ở đâu xa, mà ở ngay trong niệm thiện đầu tiên khởi dậy trong tâm ta. Câu chuyện xưa kể rằng, có một kẻ cướp giết người không gớm tay, tên là Angulimala. Một ngày kia, y gặp Đức Phật. Ánh mắt từ bi của Ngài khiến y dừng bước. Khi được Phật hỏi, vì sao con làm điều ác? Angulimala cúi đầu đáp, vì con không biết lối thoát. Đức Phật mỉm cười nói, lối thoát nằm trong chính con, chỉ cần con dừng lại. Ngay giây phút ấy, y buông dao, quỳ xuống sám hối. Về sau, Angulimala xuất gia, chứng quả A-la-hán. Đó chính là minh chứng rõ ràng nhất rằng nghiệp có thể đổi, mệnh có thể thay, chỉ cần tâm thật sự chuyển. Khi ta thay đổi cách nghĩ, ta thay đổi toàn bộ hướng đi của đời mình. Người oán trách trở nên biết ơn, người giận dữ trở nên biết lắng nghe, người tuyệt vọng học được cách tin. Và chỉ một sự thay đổi nhỏ trong tâm cũng đủ làm thay đổi tất cả những gì ta gọi là định mệnh. Số phận không nằm trên bàn tay, mà nằm trong từng niệm thiện hay ác ta nuôi dưỡng mỗi ngày. Nếu ta gieo vào đời sự hằn học, nghi kỵ, sân hận, thì đời phản chiếu lại điều ấy như tấm gương soi. Nhưng nếu ta đổi sang lòng thương, biết buông, biết hiểu, thì tấm gương ấy cũng phản chiếu lại hình ảnh của an lành. Vũ trụ này không hề trừng phạt ai, nó chỉ trả lại cho ta điều ta gửi đi. Có người từng hỏi một thiền sư, làm sao để thoát khỏi nghiệp xấu? Thiền sư cười hiền, bảo, con chỉ cần ngừng tạo thêm. Hãy để nghiệp cũ như hòn đá rơi xuống nước, rồi dừng lại, đừng ném thêm hòn nào nữa. Một thời gian sau, mặt nước sẽ phẳng lại. Cũng vậy, khi ta dừng oán, dừng hận, dừng chấp, dừng tham, thì nghiệp xưa cũng hóa nhẹ. Khi ấy, ta không cần cầu chuyển mệnh, vì mệnh đã tự đổi theo tâm rồi. Mỗi người đều có trong mình khả năng làm lại,
chỉ cần một niệm sáng. Giống như đêm đêm dày đặc, chỉ cần một ngọn đèn, bóng tối đã chẳng còn trọn vẹn. Một người từng gây tổn thương, nếu biết cúi đầu xin lỗi, biết sám hối thật tâm, thì phước đức đã bắt đầu sinh khởi. Một người từng sống ích kỷ, nếu một ngày biết sẻ chia, thì trời đất cũng mở lòng đón nhận. Chuyển tâm không phải là chuyện xa vời. Nó bắt đầu từ những điều giản dị. Một lần nhẫn nhịn khi giận, một lần tha thứ khi bị hiểu lầm, một lần nghĩ tốt về người khác. Mỗi lần như thế, ta đang gieo một hạt thiện, và nghiệp đang được chuyển hóa. Không cần tụng kinh suốt ngày mới gọi là tu. Chỉ cần giữ tâm trong sạch, sống hiền lành, đó đã là tu giữa đời. Có người sống trong cảnh khổ, nhưng tâm vẫn sáng, nên phước vẫn sinh. Có người sống giữa nhung lụa, nhưng tâm đen tối, nên mệnh dần suy. Không phải hoàn cảnh quyết định con người, mà chính tâm mới tạo nên hoàn cảnh. Nếu ta muốn thấy hoa, hãy trồng hoa trong lòng. Nếu ta muốn thấy bình an, hãy học cách nghĩ thiện trong từng hơi thở. Một niệm thiện khởi lên là một nghiệp lành sinh ra. Một niệm ác diệt đi là một nghiệp xấu hóa giải. Từng niệm, từng tâm như hạt bụi, gom lại thành con đường ta đi. Đời không hề định sẵn, mà mỗi ngày đều được ta vẽ tiếp bằng chính tâm mình. Đức Phật dạy, không ai cứu được ta ngoài chính ta. Ngài không ban phước, cũng chẳng trừng phạt. Ngài chỉ trao cho ta ngọn đèn của trí tuệ để soi sáng con đường. Còn đi hay không, dừng hay bước là do ta. Khi ta hiểu điều ấy, ta không còn oán trời, trách người, mà chỉ biết trở về sửa tâm. Và khi tâm sửa, tất cả đều đổi khác. Chuyển tâm chính là khởi đầu của tự do. Khi ta không còn bị dẫn dắt bởi tham, sân, si, không còn để quá khứ ràng buộc hay tương lai ám ảnh, thì ta đã thoát khỏi lưới nghiệp. Khi ấy, mệnh không còn là gánh nặng, mà là cơ hội. Cơ hội để học, để hiểu, để thương, để trưởng thành. Hãy nhớ rằng, chỉ cần một niệm quay đầu, bóng tối sẽ không còn là đêm. Bởi ánh sáng của tâm, dù nhỏ, cũng đủ soi rọi cả kiếp người. Và khi tâm đã chuyển, thì nghiệp nhẹ, mệnh đổi, phước đến, đời an. Đó chính là phép màu của người biết tu trong từng hơi thở tỉnh thức. Có một điều mà người học đạo sớm muộn cũng nhận ra. Mọi khổ đau đều khởi lên khi tâm không ở nơi thân. Thân ở đây mà tâm lại ở một nơi khác, thì khi ấy, sự sống không còn nguyên vẹn. Người ta có thể đi giữa phố đông, hít thở không khí trong lành, nhưng trong lòng lại vẫn thấy nặng nề, như đang mang một tảng đá vô hình. Đó là vì tâm đang lạc vào quá khứ, hay đang phóng về tương lai, mà quên mất giây phút. Đang sống chính là cánh cửa mở ra an lạc. Phật từng dạy, người biết sống thuận pháp là người biết thuận theo dòng sinh diệt của mọi pháp hữu vi, không cưỡng cầu, không trốn tránh. Bởi vì vạn vật sinh ra đều có lý của nó. Mưa đến, ta học cách che. Nắng lên, ta học cách đón. Sống thuận pháp không có nghĩa là buông xuôi hay chấp nhận mù quáng, mà là thấy rõ bản chất của mọi hiện tượng đều vô thường, vô ngã. Khi ta hiểu điều ấy, ta không còn chạy trốn hay nắm giữ, chỉ đơn giản an trú trong từng phút giây đang hiện hữu. Có người hỏi làm sao để tâm có thể an trú trong hiện tại? Làm sao để giữa dòng đời hối hả, ta vẫn giữ được bình yên như mặt hồ phẳng lặng? Câu trả lời nằm ngay trong hơi thở. Hít vào, ta biết mình đang hít vào. Thở ra, ta biết mình đang thở ra. Chỉ cần vậy thôi, tâm đã quay về một nửa. Mỗi hơi thở là một bước chân trở về nhà. Mỗi nhịp đập của tim là một lời nhắc. Con đang còn sống, con đang được sống. Khi ta thật sự sống trong hiện tại, mọi buồn đau của quá khứ không còn sức mạnh để hành hạ ta. Những điều đã qua, dẫu đẹp hay buồn, cũng đã là chiếc lá rụng về cội. Càng cố nhặt lại, càng tổn thương bàn tay. Người trí không quên quá khứ, nhưng họ học từ đó và buông cho gió cuốn đi. Còn những lo lắng về tương lai chẳng qua chỉ là những chiếc bóng chưa hình. Tâm càng bám vào chúng, càng bị kéo ra khỏi giây phút hiện tại, là nơi duy nhất có thật. Hãy hình dung một giọt sương trong buổi sớm mai. Nó chỉ long lanh khi được đón ánh sáng của bây giờ. Nếu nó tiếc ánh trăng đêm qua, hay chờ đợi nắng trưa sắp tới, nó sẽ khô đi trước khi kịp tỏa sáng. Con người cũng vậy. Chỉ khi nào tâm an trú nơi hiện tại, ta mới thật sự được chiếu sáng bởi sự sống.
Mọi khổ đau đều tan rã trong hơi thở chánh niệm. Khi ta sống thuận pháp, ta hiểu rằng mọi việc đến đều có duyên của nó. Người đến để dạy ta yêu thương, người đi để dạy ta buông bỏ. Khổ đau không còn là kẻ thù, mà trở thành người thầy hiền chỉ đường. Ta không còn hỏi tại sao mình phải chịu thiệt, tại sao đời không công bằng. Bởi khi nhìn bằng con mắt của pháp, ta thấy mọi điều xảy đến đều là một phần của tiến trình nhân quả. Không gì vô cơ, không gì mất đi. Mỗi giọt nước mắt rơi đều tưới mát cho hạt giống tỉnh thức trong ta. Người biết an trú trong hiện tại là người biết quay về chính mình. Họ không chạy trốn ra ngoài để tìm niềm vui, không vội trách ai khi tâm bất an. Họ chỉ ngồi xuống, lắng nghe tiếng thở nhẹ nhàng và nhận ra rằng trong mỗi hơi thở ấy, Phật đang mỉm cười. Niềm vui chân thật không nằm ở những điều ta có, mà ở sự tỉnh thức khi ta biết mình đang sống. Nhiều người sống cả đời mà chưa từng thực sự sống một ngày trọn vẹn. Họ đi mà không biết mình đang đi, ăn mà không cảm nhận vị của bữa ăn, nghe mà không thật sự lắng nghe. Cuộc đời trở thành một chuỗi thói quen vô thức. Nhưng nếu chỉ cần một lần dừng lại, hít sâu, thở chậm, cảm nhận lòng bàn chân chạm đất, thì trong khoảnh khắc ấy là ta đang sống trọn vẹn với pháp, đang tiếp xúc với mầu nhiệm của sự sống. Một bông hoa chỉ nở trong hiện tại. Nếu tâm ta ở quá khứ, ta sẽ chỉ thấy hạt giống. Nếu tâm ở tương lai, ta chỉ thấy sự tàn phai. Chỉ trong hiện tại, hoa mới thật sự đẹp, thật sự sống. Con người cũng vậy, chỉ trong khoảnh khắc này, ta mới thật sự là chính mình. Sống thuận pháp là hiểu rằng không cần phải cố thay đổi dòng chảy của đời. Khi nước chảy, ta biết chảy cùng. Khi sóng nổi, ta biết buông mái chèo. Chính sự không cưỡng cầu ấy là gốc của tự do. Khi ta thôi tranh đấu với thực tại trở thành bạn. Khi ta thôi so sánh mình với người, tâm liền yên. Có người từng nói, hiện tại là món quà, nên ta gọi nó là bơi dân. Đúng vậy, từng hơi thở, từng giọt mồ hôi, từng nhịp đập của tim đều là món quà vô giá. Nhưng vì tâm rong ruổi, ta quên mở món quà ấy ra. Thiền chính là nghệ thuật mở quà. Khi ta nhìn sâu vào một bông hoa, ta thấy cả đất trời trong đó. Khi ta lắng nghe tiếng gió, ta nghe được nhịp thở của vô thường. Sống thuận pháp không có nghĩa là sống thụ động. Ngược lại, đó là sự chủ động cao nhất, vì ta tỉnh thức trong từng hành động. Khi rửa chén, ta biết mình đang rửa chén. Khi nói, ta biết lời mình đang nói. Khi im lặng, ta biết sự im lặng ấy đang nuôi dưỡng lòng mình. Một người như vậy, dù sống giữa chợ đời, vẫn như đang ngồi trong thiền viện. Phật dạy, tâm trú nơi hiện tại thì khổ đau tan rã. Bởi vì khổ đau không thể sống trong bây giờ, mà nó chỉ sống trong ký ức và tưởng tượng. Khi ánh sáng của chánh niệm chiếu đến, bóng tối của phiền não tự tan. Giống như đêm không thể tồn tại khi bình minh lên. Có một câu chuyện kể rằng, một thiền sinh đến hỏi thầy, làm thế nào để con tìm thấy bình an? Thầy mỉm cười đáp, khi con rửa bát, chỉ rửa bát. Khi con đi, chỉ đi. Khi con ăn, chỉ ăn. Thiền sinh nghe qua tưởng quá đơn giản, nhưng phải nhiều năm sau mới hiểu. Bình an không nằm trong việc con làm, mà nằm trong sự hiện diện trọn vẹn khi con làm việc đó. Khi sống thuận pháp, ta không cần cố đạt an lạc, vì an lạc vốn đã có sẵn trong mỗi người. Nó không nằm ở ngoài kia, mà ở ngay trong hơi thở, trong bước chân, trong ánh nhìn hiền hòa. Mỗi khi ta biết trở về với chính mình, an lạc liền có mặt. Giống như mặt trăng vẫn luôn tròn, chỉ vì mây che nên ta không thấy. Khi mây tan, trăng liền hiện. Người sống thuận pháp không còn bị lôi kéo bởi khen chê, được mất. Họ hiểu rằng đời như gió thoảng, chỉ có tâm bình mới là nơi nương tựa. Khi tâm an, cảnh liền an. Khi tâm loạn, cảnh cũng loạn. Vậy nên, muốn thay đổi thế giới, chỉ cần bắt đầu từ chính tâm mình. Có những ngày, ta chỉ cần ngồi yên nhìn trời mưa rơi cũng đủ thấy hạnh phúc. Hạnh phúc ấy không cần điều kiện. Nó chỉ cần một tâm biết dừng, một lòng biết ơn. Khi biết ơn sự sống, mọi thứ quanh ta đều trở nên kỳ diệu. Một chiếc lá rơi cũng dạy ta về vô thường. Một giọt mưa cũng nhắc ta về duyên sinh. Và rồi, khi tâm đã an trú thật sâu trong hiện tại, ta sẽ nhận ra rằng cuộc đời chưa bao giờ là gánh nặng.
chỉ vì ta ôm quá nhiều, nghĩ quá xa, mà quên rằng chỉ cần sống hết lòng trong phút giây này, mọi thứ tự khắc viên mãn. Một người biết sống thuận pháp là người đi giữa đời mà không bị đời cuốn. Họ không cố tìm hạnh phúc vì họ chính là hạnh phúc. Không cần một nơi chốn nào khác, không cần chờ đến ngày mai, chỉ cần bây giờ, trong hơi thở này, trong nhịp tim này, thì đó là thiên đường. Và khi tâm đã an trú trong hiện tại, cũng là khi ta trở về với chính pháp, trở về với tự tánh vốn thanh tịnh, không sinh không diệt. Giây phút ấy, khổ đau tan, phiền não tan, chỉ còn lại sự tĩnh lặng mênh mông như mặt hồ buổi sớm. Trong tĩnh lặng ấy, ta nghe được tiếng Phật trong lòng, nhẹ như gió thoảng. Con ơi, chỉ cần thở và biết rằng con đang sống, thế là đủ. Trong hành trình tu học, hiểu biết là một nửa con đường, còn thực hành mới là phần còn lại đưa ta đến bờ giác. Biết mà không hành thì như người cầm bản đồ, nhưng chẳng bao giờ bước đi. Mọi giáo pháp, dù cao siêu đến đâu, nếu chỉ nằm trong lời nói hay trang kinh, đều trở thành lý thuyết khô khan. Chỉ khi giáo pháp được đem vào đời sống, thấm vào từng hơi thở, từng việc làm, từng lời nói, thì lúc ấy đạo mới thật sự sống trong ta. Có những người đọc hàng trăm quyển kinh, nghe vô số buổi pháp, nhưng tâm vẫn bất an, phiền não vẫn còn nguyên, vì họ chỉ học đạo bằng trí, chưa sống đạo bằng tâm. Phật không muốn ta trở thành học giả, mà muốn ta trở về là một con người tỉnh thức. Đạo không nằm ở chùa, không nằm trong nghi lễ, mà nằm trong từng giây phút ta đối diện với chính mình và với cuộc đời. Buổi sáng, khi ánh bình minh vừa ló rạng, đó là thời khắc tốt nhất để khởi tâm từ bi. Một hơi thở nhẹ, một ý niệm lành có thể hóa giải cả một ngày nhiều sóng gió. Hãy ngồi yên, hít sâu và khởi trong lòng một lời nguyện đơn giản. Nguyện cho tất cả chúng sinh đều được an lành. Khi ta gửi năng lượng ấy ra vũ trụ, ta cũng đang gieo hạt phước cho chính mình. Một tâm từ bi là tấm khiên hộ mệnh vững chắc nhất giữa dòng đời đầy biến động. Giữa buổi trưa, khi mọi ồn ào của cuộc sống đã bao phủ quanh ta, đó là lúc cần nhất sự tỉnh thức. Bởi tâm con người dễ dao động nhất trong lúc bận rộn, dễ quên mình nhất khi đang vội. Hãy tập dừng lại giữa công việc, dù chỉ vài phút, nhìn sâu vào hơi thở, quan sát tâm mình đang yên hay đang động, đang vui hay đang giận. Nếu thấy vọng tưởng khởi lên, chỉ cần mỉm cười và buông. Buông không phải là bỏ mặc, mà là nhận ra vọng không thật, như mây bay qua trời, đến rồi đi, không cần giữ. Buổi tối, khi màn đêm buông xuống, là lúc ta trở về với chính mình sau một ngày rong ruổi. Hãy dành ít phút lặng yên, hồi hướng công đức cho tất cả những điều lành đã làm trong ngày, dù là nhỏ bé. Có thể đó chỉ là một lời nói nhẹ, một hành động giúp người, hay đơn giản là một nụ cười không toan tính. Cảm tạ ngày đã trôi qua bình an, cảm ơn những khó khăn đã dạy ta trưởng thành, cảm ơn những người đã đi ngang cuộc đời để ta học yêu thương. Hồi hướng không chỉ là nghi lễ, mà là cách để nuôi dưỡng tâm biết ơn và giữ cho lòng nhẹ. Khi một người duy trì được 3 khoảnh khắc hành trì ấy, như sáng khởi niệm từ bi, trưa quan sát tâm, tối hồi hướng, thì dẫu cuộc sống có nhiều biến động, họ vẫn đứng vững giữa dòng đời. Giống như cây tùng mọc trên núi đá, gió lớn đến mấy cũng chỉ làm rơi vài chiếc lá, không thể lay gốc rễ. Một ngày sống có chánh niệm là một ngày gieo nhân lành cho vận mệnh. Mỗi ý nghĩ thiện là một hạt giống sáng, mỗi hành động lành là một giọt nước tưới mát tâm hồn. Khi tâm thiện được nuôi dưỡng từng ngày, vận mệnh tự khắc chuyển hóa. Không cần cầu khấn thần linh, không cần dựa vào bói toán hay lá số, chỉ cần đổi tâm, mệnh liền đổi. Có người nói, đời tôi khổ vì số. Nhưng Phật dạy, số là quả, tâm là nhân. Nhân đổi thì quả đổi. Một người biết sống thiện lành, nói lời ái ngữ, làm việc có ích, sớm muộn gì cũng gặt được bình an. Vận mệnh không phải sợi dây trói buộc ta, mà là tấm gương phản chiếu tâm mình. Khi tâm sáng, gương sáng. Khi tâm u tối, gương mờ. Có người từng hỏi, làm sao để thực hành giữa đời sống bận rộn này? Câu trả lời nằm ở sự tự nhiên. Hành trì không nhất thiết phải ngồi yên trong thiền đường, cũng không nhất thiết phải tụng kinh suốt giờ. Hành trì là khi ta đang rửa chén mà biết mình đang rửa chén, đang nói mà biết lời nói ấy có từ tâm.
Hành trì là khi ta nhặt một chiếc lá rơi mà trong lòng tràn đầy biết ơn. Khi ta sống trong chánh niệm, mọi việc bình thường đều trở thành pháp tu. Người mẹ bế con bằng chánh niệm đang hành trì. Người nông dân gieo hạt bằng lòng thương đang hành trì. Người lái xe giữa phố đông mà vẫn giữ tâm từ bi, không nóng nảy, cũng đang hành trì. Đạo nằm trong từng hơi thở, từng bước chân, từng ánh mắt. Phật Pháp không xa xôi, không huyền bí. Phật Pháp là khi ta biết dừng lại giữa cơn giận, biết nói lời xin lỗi khi lỡ làm ai buồn, biết mỉm cười dù đời không như ý. Phật Pháp không bắt ta thành thánh, chỉ mời ta sống thiện, sống thật. Khi ta sống đúng như vậy, mỗi ngày đều là một ngày tu, mỗi việc đều là một bài học của Pháp. Hành trì không phải là ép mình trở thành ai đó khác, mà là trở về làm chính mình, như một con người biết yêu thương, biết buông bỏ, biết nhìn đời bằng ánh mắt hiền hòa. Khi tâm thiện được nuôi lớn, những hạt giống khổ đau tự tan dần như sương tan dưới nắng. Và rồi ta nhận ra rằng chẳng có gì ngoài tâm này cần được chuyển hóa. Có những người ngộ ra giữa đời thường, không cần lên núi cao hay vào chùa sâu. Họ chỉ cần một phút dừng lại, thở thật sâu, cảm nhận sự sống. Và trong khoảnh khắc ấy thì họ thấy Phật trong lòng. Bởi Phật không ở đâu xa, Ngài hiện hữu trong từng niệm lành, trong mỗi hành động thiện, trong mỗi hơi thở đầy chánh niệm. Mỗi buổi sáng ta có thể tự hỏi hôm nay ta có thể làm gì để một người được hạnh phúc hơn. Câu hỏi ấy nhỏ bé nhưng có thể thay đổi một đời người. Bởi thiện tâm một khi khởi lên có sức lan tỏa như ánh mặt trời. Một lời động viên, một cái ôm, một nụ cười, cứ tưởng nhỏ nhưng là mầm của vô lượng công đức. Và khi đêm xuống, trước khi nhắm mắt, hãy thầm nói với lòng: hôm nay ta đã sống một ngày trọn vẹn. Dù chưa hoàn hảo, nhưng ta đã cố gắng hết lòng để sống thiện. Chính giây phút ấy, ta đang xây lại vận mệnh bằng tâm thiện của mình. Vận mệnh không phải là bức tường định sẵn, mà là khu vườn ta có thể vun trồng. Nếu mỗi ngày ta tưới vào đó những hạt giống thiện lành, một mai khu vườn ấy sẽ nở hoa bình an. Đêm dài nào rồi cũng qua, và bình minh chỉ xuất hiện khi ta chịu mở cửa tâm mình. Khi tâm sáng, vận mệnh sáng. Khi tâm thiện, đời tự lành. Vì vậy, đừng hỏi tương lai mình sẽ ra sao. Hãy hỏi hôm nay mình đang nghĩ gì, đang làm gì, đang sống thế nào. Bởi tương lai không nằm ở ngày mai, mà đang được tạo ra trong chính khoảnh khắc này, là trong từng hơi thở, trong từng ý niệm. Một ý thiện khởi lên, cả bầu trời sáng. Một tâm an, muôn sự an. Cuộc đời này vốn như một tấm vải. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ là một mũi kim. Nếu ta khâu bằng sợi chỉ thiện, bức vải ấy sẽ dệt thành hoa. Nếu ta khâu bằng sợi chỉ ác, hoa ấy hóa thành gai. Không ai khác dệt nên số phận cho ta ngoài chính tâm ta. Vì vậy, muốn đổi mệnh, hãy bắt đầu bằng việc đổi tâm. Hành trì trong đời sống không phải là một việc làm gượng ép, mà là niềm vui của người biết sống tỉnh thức. Khi ta hiểu rằng từng việc nhỏ đều có thể trở thành pháp tu, ta sẽ thấy cuộc đời trở nên linh thiêng. Không có gì là tầm thường, vì mọi thứ đều là cơ hội để trở về với chánh niệm, với tâm thiện, với lòng biết ơn. Và rồi một ngày, khi nhìn lại, ta sẽ thấy vận mệnh của mình đã đổi khác. Những điều từng làm ta khổ không còn quyền năng. Những người từng khiến ta tổn thương giờ chỉ còn là bài học dịu dàng. Tâm ta sáng như ánh bình minh sau đêm dài, chiếu rọi khắp nẻo đời, soi tỏ cho chính mình và cho người. Đó chính là hoa trái của hành trì. Không phải để trở nên siêu thoát, mà để sống giữa đời mà lòng vẫn bình an. Không phải để tránh khổ, mà để hiểu khổ và mỉm cười với nó. Khi ấy, con đường tu không còn ở đâu xa, mà nó chính là từng bước chân ta đi, từng niệm lành ta gieo, từng giọt sáng đang nở ra trong tâm thiện mỗi ngày. Có người từng hỏi, vì sao trong cùng một mảnh đất có cây mọc xanh tươi, lại có cây héo ố? Cũng một cơn mưa mà nơi này hóa ruộng phì nhiêu, nơi kia lại thành vũng lầy. Câu trả lời giản dị đến là bởi cái gốc khác nhau. Cây nào gốc tốt, hút được dinh dưỡng, biết vươn lên tìm nắng, cây ấy tự khắc xanh. Cũng vậy, đời người hơn kém, an hay khổ, đều từ một chữ tâm mà ra. Đức Phật nói, vạn pháp duy tâm tạo.
nghĩa là tất cả mọi cảnh giới, mọi phước hay họa đều do tâm ta khởi niệm mà thành. Nếu tâm lành, lời nói thiện, hành động từ bi thì phước đức như dòng nước ngầm nuôi dưỡng ruộng phước. Còn nếu tâm ác, ý niệm xấu, lời nói tổn người, hành động hại vật thì nghiệp dữ như cỏ dại mọc khiến tâm trí bị bao phủ. Người hiểu đạo biết rằng mình không cần đi tìm vận mệnh, vì vận mệnh ở ngay trong tâm. Khi tâm chuyển, nghiệp chuyển, vận cũng đổi. Không phải do phép màu, mà vì chính năng lượng trong từng niệm thiện đã làm thay đổi hướng đi của đời ta. Tâm thiện sinh cảnh thiện, tâm ác sinh cảnh khổ. Mọi sự trong cuộc sống đều như tấm gương phản chiếu. Khi lòng ta tươi sáng, ta thấy thế giới cũng sáng. Khi lòng ta đen tối, cảnh vật quanh ta cũng ảm đạm. Một người hay than trách cuộc đời, nhìn đâu cũng thấy bất công. Còn người biết cảm ơn cuộc sống, nhìn đâu cũng thấy ơn phước. Thế giới không hề thay đổi, chỉ là tâm ta đổi khác, nên cảnh giới cũng đổi theo. Hãy tưởng tượng tâm như người lái thuyền giữa dòng sông đời. Sông có thể rộng, có thể hẹp, có thể đầy sóng gió, nhưng hướng đi vẫn nằm trong tay người cầm lái. Nếu ta lái về bến thiện lành, dù nước chảy xiết, ta vẫn tìm được bờ. Còn nếu tâm hướng về chỗ tối tăm, thì dù nước phẳng lặng, ta cũng sẽ tự trôi lạc vào khổ đau. Có người đi trong nghịch cảnh mà vẫn mỉm cười, vì họ biết chèo con thuyền tâm của mình. Cũng có người sống giữa đủ đầy mà vẫn than phiền, vì họ để mặc con thuyền ấy trôi vô định. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một người bị lưu đày đến nơi khổ cực, quanh năm sương gió. Ông không than, chỉ nói rằng nơi nào có hơi thở, nơi đó có đạo. Mỗi sáng ông quét sân, mỗi chiều tụng kinh, đêm đến ngồi yên nghe tiếng gió qua mái tranh. Dần dần, những người quanh ông cảm nhận được sự bình an lan tỏa, và nơi đất khổ ấy trở thành chốn thanh tịnh. Đức Phật từng nói, nếu một người biết giữ tâm thiện, dù sinh nơi khổ cảnh, cũng tự hóa thành cõi lành. Bởi vì cảnh giới bên ngoài không thể làm ô nhiễm người có tâm trong sáng. Ngược lại, người tâm tối, dù ở chốn phồn hoa cũng thấy đời khổ. Tâm như ngọn đèn, nếu đèn sáng, bóng tối tan. Nếu đèn tắt, ta lạc lối. Người trí không đổ lỗi cho bóng tối, họ chỉ châm lại ngọn đèn của chính mình. Khi ánh sáng trong tâm được thắp lên, con đường phía trước tự hiện rõ, không cần ai chỉ lối. Cũng vậy, người biết tu tâm không cầu mong vận mệnh thay đổi, họ chỉ giữ cho lòng mình trong sáng, rồi vận mệnh sẽ tự chuyển như trăng dời theo mùa. Trong đời, ta thấy có người sinh ra trong cảnh nghèo khó, nhưng sống bao dung, hay giúp người. Họ không oán trời, không giận người, chỉ lặng lẽ làm điều thiện. Dù cuộc đời không cho họ nhiều, nhưng gương mặt họ sáng, lời nói họ an. Ngược lại, có kẻ đầy đủ mọi thứ, nhưng lòng tham không đáy, toan tính hơn thua từng chút. Họ sống trong nghi kỵ, sợ hãi, dù kho báu chất đầy cũng chẳng yên lòng. Hai người, hai tâm. Một người gieo hạt phước, một người gieo hạt khổ. Và quả báo cũng khác nhau, không bởi số mệnh, mà bởi tâm niệm. Tâm là gốc của vận mệnh. Gốc tốt, cây xanh. Gốc xấu, cây ố. Nhiều người cố thay đổi thân cảnh mà quên sửa tâm. Họ dời nhà, đổi việc, đổi bạn, đổi nơi ở, mong đời đổi khác. Nhưng rồi vẫn khổ, vì mang theo cái tâm cũ. Cái khổ thật sự không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong những niệm vọng chưa được nhận diện. Khi ta nhận ra tâm mình đang chạy theo tham, sân, si, và biết dừng lại, ngay khi ấy, vận mệnh bắt đầu chuyển. Phật không hứa cho ta phép màu, chỉ cho ta con đường quay về. Con đường ấy bắt đầu từ việc biết nhìn vào tâm. Như người soi gương thấy mặt mình còn dính bụi, biết rửa đi, không giận gương. Người trí cũng vậy, thấy trong tâm còn phiền não thì biết gột rửa bằng chánh niệm, không trách cảnh đời. Bởi vì gương chỉ phản chiếu, còn sạch hay dơ là do ta. Khi tâm được tịnh hóa, mọi khổ đau đều tan dần. Khi tâm sáng, vận mệnh không còn là gánh nặng, mà trở thành trình tu tập. Người biết tu không mong đời hết sóng gió, mà học cách giữ cho tâm bình giữa những đợt sóng. Khi nước yên, trăng mới hiện. Khi lòng yên, trí mới sáng. Và chỉ khi trí sáng, ta mới biết mình nên đi đâu, nên dừng chỗ nào. Hãy thử nhìn lại một ngày của mình. Từ sáng đến tối,
ta đã nghĩ gì, nói gì, làm gì. Mỗi ý niệm là một hạt giống. Hạt thiện gieo xuống, sớm muộn cũng trổ hoa phước đức. Hạt ác gieo xuống, sớm muộn cũng kết trái khổ đau. Người khôn không sợ nghiệp, vì biết nghiệp là kết quả của tâm. Nếu đã lỡ gieo hạt xấu, họ không hoảng sợ mà bắt đầu gieo hạt tốt để chuyển hóa. Đó là cách Phật dạy: chuyển tâm, chuyển nghiệp, chuyển mệnh. Có một ẩn dụ sâu xa rằng đời là dòng sông chảy xiết, còn tâm là người lái thuyền. Nếu người lái biết giữ tay lái vững, thuyền dù nhỏ cũng qua được sóng lớn. Còn nếu người lái mãi nhìn bờ, lo sợ sóng, thì chính tay mình khiến thuyền nghiêng. Cuộc đời vốn không yên, chỉ có tâm yên thì mọi chông gai hóa dịu. Khi ta học cách giữ tâm vững vàng, thì khổ đau cũng trở thành bài học, mất mát cũng thành cơ hội trưởng thành. Có những người từng trải qua biến cố lớn, mất hết của cải, thậm chí thân nhân, nhưng không gục ngã. Họ nói rằng mọi thứ bên ngoài có thể mất, nhưng nếu tâm còn sáng, ta vẫn còn tất cả. Câu nói ấy như ngọn đèn soi đường. Vì thật ra, cái còn lại sau cùng của một kiếp người không phải là của cải, mà là tâm thái ta đã sống. Nếu ta sống với tâm thiện, đi đến đâu cũng tỏa hương phước đức. Người biết giữ tâm như người biết giữ nước trong bình. Nước đục rửa sạch, nước đầy biết chia sẻ, nước ít biết quý trọng. Mỗi ngày giữ tâm lắng như nước trong, không để vọng tưởng khuấy đục. Đó là đang vun trồng cho vận mệnh tốt lành. Một niệm lành khởi lên, như thuyền nhỏ rẽ sóng ra khơi, mang theo ánh sáng của trí tuệ. Khi hiểu được rằng tâm là gốc của vận mệnh, ta sẽ thôi than trời, thôi trách người. Ta không còn đổ lỗi cho số phận, vì biết rằng mọi thứ đang diễn ra đều là tấm gương soi của chính tâm mình. Thay vì hỏi tại sao đời ta khổ, ta sẽ hỏi tâm mình đang chứa gì. Khi tâm đổi, đời đổi. Khi tâm sáng, nghiệp nhẹ. Khi tâm thiện, vận mệnh tự nhiên chuyển hóa. Và rồi, trong tĩnh lặng của đêm, khi ta ngồi yên, lắng nghe hơi thở ra vào, sẽ thấy có một dòng bình an khẽ chảy trong tim. Dòng bình an ấy chính là cội nguồn của phước đức, của vận mệnh. Nó không đến từ bên ngoài, mà từ trong tâm tĩnh lặng. Người nào giữ được dòng chảy ấy, dù ở đâu, làm gì, cũng thấy đời an. Vì họ đã hiểu một điều giản dị: tâm là gốc của mọi pháp, tâm là thuyền, là bến, là đường, và cũng là vận mệnh của chính mình. Có những ngày ta thấy lòng mình như mặt hồ đầy gió. Chỉ một hòn sỏi nhỏ rơi xuống, mặt nước liền nổi lên hàng trăm gợn sóng. Cũng như thế, tâm người khi bị cuốn trong lo toan, sợ hãi và tham cầu, thì đời sống liền trở nên chao đảo, chẳng còn điểm tựa bình yên. Con người thời nay sống giữa quá nhiều tiếng động. Tiếng của công việc, của danh lợi, của mạng xã hội, của những ước vọng không có điểm dừng. Mỗi tiếng ấy như một lớp sóng xô vào bờ tâm thức, khiến ta chẳng còn nghe nổi tiếng của chính mình. Một khi tâm bị nhiễu loạn, mọi thứ trong đời đều mất đi trật tự vốn có. Việc nhỏ hóa lớn, chuyện đơn giản lại hóa rối ren. Tâm không đứng yên thì phước cũng chẳng dừng lại. Cũng như người cầm lái mà luôn run rẩy, thì con thuyền chẳng thể đi đúng hướng. Có người nói họ làm mãi mà không thấy an, nỗ lực bao năm vẫn không thấy vận sáng. Nhưng ít ai chịu nhìn lại gốc rễ. Có phải tâm họ đang bị xáo trộn bởi tham và lo, đang dính mắc vào quá nhiều điều không thuộc về mình? Thiền sư từng dạy rằng người biết dừng thì trời đất cũng dừng lại để chờ. Câu nói nghe nhẹ mà sâu. Dừng không có nghĩa là bỏ hết, là buông xuôi, mà là trở về với hơi thở, trở về với hiện tại, trở về với chính mình. Khi tâm biết dừng, mọi thứ liền trở nên sáng tỏ. Giữa muôn điều rối ren, chỉ cần dừng lại một hơi thở, ta sẽ thấy bão tố ngoài kia chẳng còn đủ sức cuốn mình đi nữa. Cái dừng của người trí là cái dừng của tỉnh thức, không phải của sợ hãi hay yếu mềm. Hãy thử nhìn lại chính mình. Giữa nhịp sống gấp gáp hôm nay, tâm ta đang ở đâu? Có phải ta đang sống mà chẳng kịp sống, chỉ đang chạy theo những điều người khác bảo là cần có? Ta lo sợ mất tiền, mất việc, mất người thương, mất danh dự. Nhưng mấy ai nghĩ điều ta mất nhiều nhất chính là bản thân mình. Một tâm hồn an ổn, một hơi thở thông dong, một đêm ngủ bình yên mà không cần nghĩ ngợi. Có người hỏi: vì sao tôi thiền, tôi tụng kinh, tôi niệm Phật,
mà tâm vẫn bất an, vì họ chỉ tu thân mà chưa tu tâm. Họ đọc kinh để cầu an, nhưng trong tâm vẫn sợ mất. Họ ngồi thiền để tìm yên, nhưng trong lòng lại muốn chứng đắc. Mọi sự tu hành nếu không khởi từ tâm tịnh thì chỉ là hình thức. Cũng như người cầm cốc nước đục, càng khuấy thì càng đục. Chỉ khi đặt nó xuống để cho bụi lắng, nước mới trong. Tâm nhiễu loạn khiến vận mệnh trôi dạt, không phải vì số phận trừng phạt ta, mà vì chính tâm ta tạo ra gió xoáy. Người biết giữ tâm yên, dù giữa giông bão, vẫn đi qua đời nhẹ như cánh sen trên mặt nước. Người không biết giữ tâm, dù ở giữa bình yên, cũng tự tạo sóng cho mình. Có những người sống trong giàu sang mà khổ sở, vì tâm họ luôn sợ mất. Lại có người sống trong nghèo khó mà thanh thản, vì tâm họ đã biết đủ. Vận mệnh vốn không thiên vị ai, nó chỉ phản chiếu trung thực tấm lòng của mỗi người. Nếu mỗi sáng thức dậy, ta bắt đầu ngày mới bằng 1 phút lắng nghe hơi thở, nhìn ngắm ánh sáng đầu ngày, biết ơn vì mình còn được sống, còn được yêu thương, thì ngay giây phút đó, phước lành đã khởi sinh. Nhưng nếu vừa mở mắt, đã nghĩ đến nỗi lo hôm qua, nỗi sợ ngày mai, thì tâm ta đã bị cuốn trôi ngay khi chưa kịp bình yên. Một niệm khởi thiện, phước theo đó mà sinh. Một niệm khởi ác, họa theo đó mà đến. Mọi thứ đều khởi từ tâm. Người trí luôn biết giữ tâm như giữ lửa, không để gió ngoại cảnh thổi tắt, cũng không để chính mình thổi bùng lên thành cháy. Tâm là nơi khởi đầu của mọi biến chuyển. Khi tâm loạn, ta nhìn đâu cũng thấy chướng ngại. Khi tâm tịnh, ta đi đâu cũng gặp điều lành. Bởi thế, tu tập không phải là việc xa vời nơi chùa chiền, mà bắt đầu từ việc biết dừng một chút, lắng nghe mình nhiều hơn một chút, nhìn đời bằng con mắt bao dung hơn một chút. Có người cả đời chạy theo vận mệnh tốt mà không biết vận mệnh ấy nằm trong từng hơi thở. Khi biết quay về, giữ tâm không động, lòng sẽ sáng như trăng rằm soi qua nước tĩnh. Khi ấy, phước đức chẳng cần cầu cũng tự đến, như hoa nở khi xuân về, chẳng ai ép mà vẫn tỏa hương. Vì vậy, nếu một ngày bạn thấy vận đời mình lên xuống thất thường, đừng vội oán trời, đừng trách người. Hãy hỏi lại tâm mình đang ở đâu, có đang yên không, có đang an không. Vì một khi tâm nhiễu loạn, vận mệnh liền trôi dạt. Còn khi tâm đứng yên, trời đất cũng dừng lại mà chờ bạn đi qua giông gió, nhẹ nhàng như một làn mây. Khi buổi pháp thoại dần đi đến hồi kết, ta chợt nhận ra rằng tất cả những điều đã nói thật ra đều quy về một chữ tâm. Tâm chính là nơi sinh ra phước, cũng là nơi khởi đầu của họa. Tâm rộng thì đời nở hoa, tâm hẹp thì cảnh giới khép lại. Phật dạy, vận mệnh không nằm trong tay trời, cũng chẳng nằm trong bàn tay ai khác, mà nằm trong chính tâm niệm của mỗi người. Khi ta biết giữ tâm thiện, dù ở chốn khổ đau, vẫn thấy an vui. Khi ta biết buông bỏ tham, sân, ganh và chấp, phước đức sẽ như dòng suối, tự tìm đến, tưới mát cõi lòng khô hạn. Cuộc đời này không ai có thể tránh hết sóng gió, nhưng ai cũng có thể học cách chèo lái con thuyền tâm mình để không bị nhận chìm. Người khôn ngoan không tìm cách xua đuổi bão tố, mà học cách bình tâm giữa bão. Khi tâm vững, cảnh tự yên. Khi lòng sáng, đời tự hóa lành. Nhiều người suốt đời đi tìm bình an nơi bên ngoài, mà quên rằng bình an thật sự chỉ có thể nở hoa khi tâm đã được rửa sạch bụi trần. Hãy nhìn lại những năm tháng đã qua, biết bao lần ta khổ chỉ vì giữ trong lòng một điều không đáng. Biết bao đêm mất ngủ vì một lời nói, một ánh nhìn, một chuyện nhỏ chưa thể buông. Thế nhưng khi một ngày ta đủ tỉnh để nhìn lại, ta mới thấy mọi thứ hóa ra đều chỉ là những cơn sóng thoáng qua trên mặt hồ. Chỉ cần tâm không động, nước sẽ trong trở lại. Tham khiến ta mệt vì cứ muốn nắm giữ những thứ vốn chẳng thuộc về mình. Sân khiến ta khổ vì đốt cháy chính mình trong ngọn lửa giận dữ. Ganh khiến ta mất phước vì cứ so mình với người mà quên mất hoa trong vườn mình cũng đang nở. Còn chấp khiến ta dừng lại vì cái tôi nhỏ bé luôn muốn đúng, luôn muốn hơn, luôn không chịu thua. Khi ta buông được 4 điều ấy, chẳng cần cầu phước, phước cũng tự tìm đến. Người biết buông là người hiểu, người biết dừng là người tỉnh, người biết quay về là người đã bước một nửa con đường giải thoát. Thế nên đừng đợi đến khi mọi thứ đổ nát mới học cách thả tay.
Đừng đợi đến khi lòng khổ cùng cực mới tìm về chánh pháp. Hãy bắt đầu từ hôm nay, ngay trong hơi thở này, bằng một tâm niệm thiện lành. Một niệm lành có thể hóa giải ngàn điều xấu. Một hành động tốt có thể mở ra cả bầu trời phước đức. Một lời nói hiền lành có thể làm dịu nỗi khổ của người khác và của chính ta. Mỗi sớm mai thức dậy, hãy khởi tâm nguyện rằng hôm nay ta sẽ sống thiện hơn một chút, nói nhẹ hơn một lời, mỉm cười nhiều hơn một lần, buông bỏ được thêm một điều. Đó không phải là điều gì quá to tát, nhưng chính từ những điều nhỏ ấy, vận mệnh được đổi thay. Phước không đến từ lễ vật lớn, mà từ tấm lòng biết sống thiện, biết gieo hạt lành trong từng phút giây. Người có chánh niệm giống như người đang bước trên con đường sáng. Dù đêm đen vẫn không sợ lạc. Họ biết rằng mỗi hơi thở là một cơ hội trở về, mỗi khoảnh khắc là một lần bắt đầu mới. Không cần quá khứ hoàn hảo, không cần tương lai rực rỡ, chỉ cần hiện tại có tâm an. Vì trong giây phút này, nếu ta đang sống trong chánh niệm, ta đã và đang tạo nên một vận mệnh mới. Thế nên, xin gửi đến mỗi người một lời khuyên thật lòng. Hãy bắt đầu ngay từ hôm nay. Không cần đợi đến khi đủ điều kiện mới tu, vì tu không phải là việc của ngày mai, mà là việc của phút giây này. Hãy sống thiện, nói lời lành, nghĩ điều tốt. Hãy tập buông bỏ một điều khiến tâm nặng nề, tập tha thứ cho một người, tập mỉm cười với chính mình. Mỗi bước đi như thế là một bước đến gần an lạc. Cuộc đời không phải để tranh hơn thua, mà để học cách hiểu và thương. Không phải để chất chứa, mà để biết buông. Không phải để tìm kiếm, mà để nhận ra những điều mình vốn đã có. Khi ta hiểu được điều ấy, mọi đau khổ đều trở nên nhẹ như sương. Khi ấy, ta sống giữa đời mà như đang ở trong thiền thất. Mọi âm thanh đều là pháp, mọi người gặp gỡ đều là thầy, mọi việc xảy ra đều là bài học giúp ta lớn lên trong tâm từ. Có người từng hỏi, tu thế nào cho đúng? Phật mỉm cười không nói. Bởi tu đúng hay sai không nằm ở hình thức, mà ở tâm có thiện hay không. Khi tâm thiện, việc nhỏ cũng thành đạo. Khi tâm ác, việc lớn cũng hóa hư. Chỉ cần giữ được lòng mình trong sáng, dù giữa chợ đời vẫn là người tu hành. Đến đây, xin cùng nhau khép lại buổi pháp thoại bằng một niệm hồi hướng. Không chỉ hồi hướng cho chính ta, mà cho tất cả chúng sinh trong mười phương. Vì mỗi người đều đang mang trong mình khổ đau riêng, đều đang tìm một con đường trở về bình an. Khi ta nguyện cho người khác an, chính là đang mở rộng cõi lòng của mình. Cảm ơn quý Phật tử đã lắng nghe nội dung trên kênh Triết Cổ Nhân. Nếu những lời này chạm đến trái tim, thì tôi xin mọi người bấm nút đăng ký kênh và thả tim để video được lan truyền rộng rãi đến những ai đang cần nghe. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả. Nguyện cho tất cả chúng sinh đều giác ngộ, buông bỏ và sống trong an vui tự tại. Nguyện cho những ai còn khổ được bớt khổ, những ai đang đau được bình yên, những ai đang lạc đường sẽ tìm thấy ánh sáng trong tâm. Nguyện cho mỗi người trong chúng ta từ nay về sau biết sống chậm lại, biết nhìn sâu hơn, biết mỉm cười nhiều hơn và biết yêu thương mà không cần điều kiện. Nếu có thể, xin mỗi người giữ trong lòng một niệm thiện nhỏ như một ngọn đèn đặt trong đêm tối. Khi ngọn đèn ấy sáng, dù chỉ trong một tâm hồn, thế gian cũng bớt đi một phần khổ. Khi một người tỉnh, cả vũ trụ cùng chuyển động theo hướng lành. Và đó chính là ý nghĩa sâu xa nhất của việc tu ơn. Không phải để thành Phật ở đâu xa, mà để cho tâm mình mỗi ngày bớt khổ, bớt giận, bớt tham, bớt chấp. Hãy nhớ rằng tâm ở đâu, vận mệnh ở đó. Nếu tâm hướng về thiện, đời sẽ nở hoa. Nếu tâm an, phước tự sinh. Khi hiểu được điều ấy, ta sẽ không còn tìm hạnh phúc nơi xa xôi, mà sẽ thấy hạnh phúc luôn ở ngay đây, trong từng hơi thở nhẹ, trong từng giọt nắng sớm, trong từng bước chân biết ơn giữa cuộc đời này. Và giờ đây, xin gửi đến tất cả một lời chúc từ tâm. Nguyện cho ai nghe được lời pháp này, lòng đều được an, tâm đều được sáng. Nguyện cho mỗi người, mỗi nhà đều có được bình an chân thật. Thứ bình an không đến từ bên ngoài, mà nở ra từ bên trong, như đóa sen vươn lên giữa bùn mà vẫn tỏa hương tinh khiết. Khi ta hiểu, ta thương. Khi ta thương, ta không còn khổ.
Khi tâm sáng, vận mệnh sáng. Và khi tâm thiện, phước đức tự nhiên đầy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.